Kịch của Trang xin chào quý vị. Dù ta có tu luyện thế nào, cũng khó giữ được một tia linh khí. Đây là nguyên thọ sắp hết rồi. Sau khi ta chết, Lý Thị tu chân nhất tộc ta chắc chắn sẽ bị tứ đại tu chân thế gia thôn tính. Ai có thể cứu Lý Thị ta? Ai có thể cứu Lý Thị ta? Ai có thể cứu Lý Thị ta? Từ khi tiêm 30 mũi Covid xong, phim giờ ta cũng không xem. Nhưng giờ đến mức này, ta càng xem càng thích. Gọi ta một tiếng lão tổ, ta cứu Lý Thị nhất tộc ngươi. Gọi ta một tiếng lão tổ, ta cứu Lý Thị nhất tộc ngươi. Lão tổ, chẳng lẽ là Lý Thị, tu chân nhất tộc ta? Vị lão tổ viễn cổ nào đã hiện rồi. Xin lão tổ cứu Lý Thị nhất tộc ta. Xin lão tổ cứu Lý Thị. Xin lão tổ cứu ta. Tình tiết này vẫn chưa đủ điên rồ. Tình tiết phía sau chắc chắn là lão tổ chết, gia tộc bị diệt, bỏ lại một phế vật. Phế vật quật khởi báo thù, đại sát tứ phương. Tình tiết dở tệ, biên kịch hoàn toàn không có não mà. Nếu là ta sẽ để lão tổ đứng lên, đại sát tứ phương, thu nạp tứ đại tu trần thế gia, mỹ nữ lấp đầy hậu cung, thế mới gọi là sảng khoái. Điện thoại nhái làm ta chết rồi. Đây là đâu? Lão tổ giáng lâm, chiếm lấy thân thể của ta. Lý Thị nhất tộc ta có cứu rồi. Cùng mình lão tổ giáng lâm, tông tộc bất diệt, hậu bối vô hối hận. Cái quái gì vậy? Người nói gì, lão tổ? Đừng tan. Trọng sinh, xuyên Việt, ta lại trọng sinh vào bộ phim ngắn ta xem. Còn là Lý Thị, lão tổ sắp chết nữa chứ? Vãi bịa, tạo nghiệp mà. Thiên Liên Tông, Cựu Huyền Môn, Thiên Cơ Các, Phòng Lôi Phái, đến Bái Sơn. Lý Thị lão tổ, Trường Sinh chân nhân, người thăng tiên chưa? Nếu còn một hơi thở thì mau cút ra đây, quỳ trước mặt ta. Ta tứ đại tiên tông, còn có thể giữ lại cho Lý Thị người một chút huyết mạch. Ôi trời, nhanh vậy sao? Ta vừa mới trọng sinh, tứ đại tiên tông này đã muốn diệt ta cả nhà rồi. Sợ cái gì chứ? Trong phim, Lý Thị lão tổ chính là đỉnh cấp chiến lược độ kiếp kỳ đó. Để ta nghĩ kỹ xem công pháp của hắn có những gì, ta xem ai dám diệt ta. Tật như phong, tử như lâm, ta có. Tàn thiên liệt địa, phá không diệt tịch, nguyên thần xuất. Xong rồi, thân thể này đều do thành cái sàng rồi. Linh khí không còn, nguyên anh khô héo. Đừng nói là đánh nhau, ngay cả bú sữa cũng khó. Lần này xong thật rồi, chờ chết thôi. Muốn trốn cũng không trốn được nữa rồi. Lý Thị tiên tông, trấn thủ địa tiên linh mạch, kẻ xâm nhập chết. Tứ đại tiên tông giúp đỡ tà họa. Lão tổ phạt các ngươi 300 năm không được xuống núi. Các ngươi dám nghịch lão tổ, tìm chết. Tà Tứ Sơn tiên môn, khổ Lý Thị trấn áp đã lâu, hôm nay sẽ diệt Lý Thị. Đoạt linh căn, ta cũng muốn làm chủ tử của Lý Thị. Lão tổ bế quan 3 năm, hôm nay xuất quan. Các người 4 tên, lão tổ một ngón tay cũng có thể nghiền chết các ngươi. Các ngươi lại còn muốn diệt Lý Thị tiên tông ta. Vọng tưởng, thiên cơ diễn toán, Trường Sinh đã tổ thọ duyên đã hết, sợ rằng bây giờ đã chết ở bên trong rồi.
Hôm nay Lý thị nhất mạch. Xong rồi, vớ vẩn. Ta ngày ngày đều bái kiến lão tổ. Lão tổ thọ nguyên đang thịnh. Ai cho người cái gan tung tin đồn nhảm về lão tổ? Tứ đại tiên môn sông núi, vô cùng cản rỡ. Chẳng lẽ thật như bọn họ nói, lão tổ thật sự đã thọ nguyên sắp hết rồi? Lão tổ hôm nay xuất quan, 4 đêm rầm rộ, thông báo toàn tộc, nhưng mãi không thấy động tĩnh. Chẳng lẽ thật sự là thọ nguyên đã hết, tọa hóa cô thân rồi sao? Đại chiến sắp đến, lão tổ không còn, Lý thị ắt vong. Nói nhiều vô ích. Dù Trường Sinh lão tổ chưa chết, cũng chỉ còn nửa hơi tàn. Dám ra mặt sao? Bọn ta hôm nay sẽ san bằng toàn bộ Lý thị các ngươi. Chư vị đạo hữu, chúng ta đồng tâm hiệp lực, diệt Lý thị, đoạt linh mạch. Chúng ta cũng làm thử. Người trên người, tiền trên tiền. Chư vị theo ta, hộ tộc, về đạo. Châu chấu đá xe. Chỉ có một mình Lý Thanh Phong ngươi nhập hóa thần cảnh, làm sao chống lại Tứ Sơn tiền môn ta? Bao mời Trường Sinh lão tổ. Bao mời Trường Sinh lão tổ. Dạ. Thiên cơ diễn toán, Trường Sinh lão tổ hôm nay thăng thiên, không còn ai che chở cho Lý thị các người nữa. Chậm, ta cũng muốn xem thử Trường Sinh lão tổ này rốt cuộc đã chết hẳn chưa. Tứ Sơn, hóa thần cảnh tông sư, liên thủ diệt Lý thị ta. Xin lão tổ xuất quan lui địch. Hóa thần tông sư, còn là 4 người. Xin ta diệt địch, ta diệt cái bà cha nhà ngươi. Ta sắp chết đến nơi rồi. Tông tộc nguy cấp, lão tổ lại không nói một lời. Chẳng lẽ lão tổ thật sự đã chết rồi? Xin lão tổ xuất quan lui địch. Lui địch, lui địch. Tùy tiện có con mèo con chó nào cũng xin ta xuất quan. Ta cần các ngươi làm gì? Ta truyền cho các ngươi công pháp đại trận là để trưng bày à? Các người cứ chống đỡ trước đi để ta tìm xem lão tổ có để lại đan dược bảo mệnh lợi hại nào không. Ăn vài viên cẩm tự còn có sức mà chạy trốn. Lão tổ vẫn còn, lão tổ còn sống. Bọn ta vô năng, không nên việc gì cũng phiền lão tổ. Ta hiểu rồi. Lão tổ đây là muốn rèn luyện bọn ta. Bọn ta nhất định liều chết giết địch, rèn luyện gia tộc tử đệ, rèn luyện cái bà cha nhà ngươi. Ta chính là muốn các người đi chịu chết, để ta có thêm thời gian chạy trốn. Lão tổ pháp chỉ, kiếp nạn cũng là rèn luyện. Người sẽ không dễ dàng xuất quan. Tứ đại tiên tông sông núi lại là thời cơ tốt nhất để rèn luyện bọn ta. Ta hiểu rồi. Tứ Sơn Tiên Tông, lão tổ khinh thường ra tay, nhưng sẽ ở sau lưng bọn ta hỗ trận. Phạm ta Lý thị Tiên Tông, Phi Đồng cũng chu, chúng đệ tử theo ta giết địch. Giết, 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 giết. Nhìn đệ tử Lý thị, bọn họ tự tin tràn đầy như vậy. Chẳng lẽ Trường Sinh lão tổ thật sự bình an vô sự? Nhưng thiên cơ tử diễn toán, Trường Sinh lão tổ thọ nguyên đã hết rồi mà. Hổ Dương đan, nghe tên thôi đã thấy đại bổ rồi. Tuyệt vời, không cần chết nữa rồi, lần này có cứu rồi. Ta đã cảm nhận được chân khí đang hội tụ ở đan điền của ta. Nếu không nhờ viên Hổ Dương đan này, ta thật sự chỉ còn lại một hơi chân khí này thôi. Do rồi, do hết rồi. Cái thân thể tàn tạ này của ta căn bản là không giữ được chút chân khí nào. Xong rồi, xong rồi. Lần này xong thật rồi. Có lão tổ chân hữu, Lý thị tử đệ cứ việc rèn luyện.
Diệt lũ chuột nhát tứ tiền môn là trận chiến tất thắng. Ai dám chiến thì bước ra. Đệ tử xin chiến. Hư trương thành thế, hóa thần tông sư, bất khả nhục. Trường Sinh lão tổ, ta đoán ngươi chỉ còn lại một hơi cuối cùng thôi đúng không? Nếu ngươi còn có sức chiến đấu, ta bây giờ giết đệ tử Lý Thị của ngươi. Ngươi dám ra không? Ta hư trương thành thế, ta căn bản có nói gì đâu. Nhưng mà ngươi nói ta lợi dụng hơi cuối cùng. Điểm này ngươi nói đúng đó. Trường Sinh lão tổ, nếu không hiện thân, tứ đại tiền môn ta sẽ đổ sát hết đệ tử Lý Thị của ngươi. Các ngươi muốn giết đệ tử Lý Thị thì đâu phải đệ tử ta, liên quan gì tới ta? Ta trốn. Ta trốn còn không kịp đây nè. Lão tổ không phải đã nói sẽ hộ trận cho ta sao? Sao lão tổ còn chưa? Các người tự cầu phúc đi. Trường Sinh lão tổ thoi thóp, không lo được sống chết của các người đâu. Đừng để bọn chúng mê hoặc. Lão tổ luôn ở đây, không hiện thân là khinh thường động thủ với lũ chuột nhát, cũng là đang rèn luyện ta. Đúng vậy, người trong tiên môn, hộ tộc vệ đạo, sao có thể không đổ máu không chết người? Vì tông tộc hiến thân, chết đúng chỗ. Nếu các người muốn chết, vậy ta thay lão tổ các ngươi rèn luyện. Ai muốn chết, ra đây, đánh nhau hay đó. Vừa hay ta có thể thừa loạn, trốn khỏi Lý gia. Vì niệm bất khả nhục, chúng đệ tử ai có thể chiến? Không phải. Các người mau đánh đi chứ. Ta đã gần trốn tới cửa rồi. Chỉ cần các ngươi có thể cầm chân tứ đại tông môn một ngày, ta tuyệt đối có thể thừa loạn trốn khỏi Lý gia. Không ai ra chiến. Chẳng phải để tứ sơn tiền môn chê cười Lý Thị ta không có gan sao? Ta Lý Tu Ninh ra chiến. Một giới nữ lưu, tu vi vừa mới bước qua ngưỡng cửa kim đan, tự lượng sức mình. Tú Ninh, dừng tay. Lão tổ nhà ngươi còn không ra, bản tôn sẽ bóp chết người. Không được làm tổn thương đại tiểu thư. Tự lượng sức mình. Tú Ninh, Tử Bạch nhị lão là đệ tử lão tổ coi trọng nhất. Lão tổ nhất định sẽ không ngồi yên không lý. Tuy tứ đại tổng sư hiện tại chiếm thượng phong, nhưng toàn cục nhất định nằm trong lòng bàn tay lão tổ. Lão tổ nhất định sẽ ra tay. Không đúng, Lý Thanh Phong quá bình tĩnh. Nhỡ đâu Trường Sinh lão tổ thật chưa chết hẳn còn có sức chiến đấu. Ta dùng hết khí lực, hắn âm thầm đánh lén, ta không có sức chống đỡ, vậy thì chết chắc. Không được, chỉ có thể dùng 3 phần khí lực. Mau, chữa thương, đừng xì hơi.
Trường sinh lão tổ, người âm hiểm xảo trá, có phải người trốn trong bóng tối, muốn đánh lén chúng ta không? Rô rút cổ, cút ra đây. Đánh lén? Ta đánh lén cái quỷ gì? Ta bây giờ ngay cả trộm cửa cũng khó. Trường sinh lão tổ, nếu ngươi còn chưa chết thì cút ra ứng chiến, bằng không tứ đại tông môn ta liên thủ lập tức tru sát ngươi. Lý thị toàn tộc, gọi ta làm gì vậy? Muốn đánh thì các người cứ đánh đi. Ta với thân thể như bây giờ mà ra ngoài, ta là muốn chết sao? Quả nhiên, lão tổ đang âm thầm uy. Bọn chúng sợ rồi, chần chừ không dám động thủ, không phải nương tay. Đây là kiêng dè thần uy của lão tổ. Có lão tổ tọa chấn, Lý gia không vong được. Trường sinh lão tổ, ta hết kiên nhẫn rồi. Người nếu còn không ra, tứ đại hóa thần cao thủ ta lập tức đánh nát tiên môn của ngươi. Trường sinh lão tổ, dù còn một hơi cũng chống không được bao lâu. 4 người ta liên thủ, hoàn toàn không sợ. Động thủ, dục hỏa trùng sinh, nhập hóa thần, trải qua nguy cơ, đả thông hóa thần kinh lạc. Lão tổ rèn luyện đệ tử, thành rồi. Kinh lạc thông suốt, hóa thần cảnh khí tức tràn đầy. Ta đột phá rồi, ta đột phá rồi. Hóa thần cảnh, ta đột phá rồi, ta cũng đột phá rồi. Đột phá hóa thần cảnh, lẽ nào tất cả thật sự nằm trong tính toán của trường sinh lão tổ? Lão tổ quả nhiên nhìn xa trông rộng. Đệ tử Lý thị cảnh giới lại lên một tầng, toàn bộ nhờ vào thần cơ diệu toán của lão tổ. Đệ tử cung tạ lão tổ. Trường sinh bất tử, tiên thọ vạn niên. Trường sinh bất tử, tiên thọ vạn niên. Trường sinh bất tử, tiên thọ vạn niên. Cảm tạ ta làm gì chứ? Còn trường sinh bất tử, cái đạo môn này cách ta thêm 1 mét nữa thôi, ta sẽ bị chết ở đây mất. Đa tạ tứ vị tông sư giúp ta rèn luyện đệ tử. Rèn luyện đệ tử. Trường sinh lão tổ, lần này bọn ta tuyệt đối sẽ không ngừng tay nữa. Cho ngươi 1 nén hương tàn, cứ chờ mà xem cho người Lý thị các ngươi nhặt xác đi. Lão tổ xuất quan chính là ngày rỗ của các ngươi. Tú Ninh, rèn luyện hoàn thành, đi mời lão tổ xuất quan lui địch. Dạ. Ta cuối cùng cũng đến được cửa rồi. Thoát ra có hy vọng, thoát ra có hy vọng rồi. Đệ tử cùng trưởng lão đột phá hóa thần cảnh giới, rèn luyện đã thành. Hiện tứ đại tông sư muốn công ta tiền môn, xin lão tổ xuất quan lui địch. Đệ tử cung thỉnh lão tổ xuất quan lui địch. Cái quỷ gì vậy? Rèn luyện xong rồi à? Còn đột phá 1 cảnh giới? Tứ đại tiên tông này đều là heo à? Không nên thừa dịp lão tổ bế quan sao? Đem đám cặn bã này đánh thành đầu chó sao? Lý thị tiên tông chỉ còn lại 1 nén hương tàn. Lão tổ nếu không xuất quan, nguy rồi. Cơ hội rèn luyện khó có được, chỉ đột phá 1 cảnh giới. Lão tổ bây giờ đã già rồi. Lý thị tiên tông sau này nhất định phải giao cho các ngươi. Sao có thể việc gì cũng cầu xin lão tổ? Lão tổ nếu có một ngày không còn nữa, các ngươi chẳng lẽ chỉ chờ chết thôi sao? Đệ tử ngộ rồi. Lão tổ là muốn chúng ta hướng tử hy sinh, rèn luyện, không chỉ là chúng ta vài người, mà là những đệ tử quá an nhàn với sự che chở của ngài. Đệ tử sẽ đi truyền đạt ý chỉ của lão tổ. Không phải, ta có ý này sao? Sao ta không biết vậy? Người đúng là biết tự biên tự diễn. Cái thân thể này thật sự phế rồi. Đến cửa cũng không mở được à? Lão tổ pháp chỉ, tất cả đệ tử Lý thị đều phải tiếp nhận rèn luyện. Tuy rằng con đường tu hành đầy rẫy chông gai, cũng phải dũng cảm tiến lên, hướng tử hy sinh. Ta hiểu rồi. Lão tổ đây là nhắc nhở chúng ta.
Con đường tu tiên gian nan chắc trở. Nếu không thể dũng cảm tiến lên, hướng tử hy sinh, sao có thể đánh vác Lý thị nhất tộc? Trách nhiệm nặng nề. Các đệ tử, theo ta tuân theo pháp chỉ của lão tổ, liều với tứ đại tiên môn, hướng tử hy sinh. Liều với tứ đại tiên môn, hướng tử hy sinh. Liều với tứ đại tiên môn, hướng tử hy sinh. Tuyệt vời. Không ai. Ngay bây giờ, thời gian nhất huyền hương đã đến. Trường Sinh lão tổ không xuất hiện. Các người, hướng tử vô sinh. Đánh nhau rồi. Cuối cùng cũng đánh nhau rồi. Xem ra nhân lúc loạn trốn khỏi Lý gia là thời cơ. Chính là bây giờ. Sao lại thế này? 4 gã hóa thần cảnh cấp thấp. Sao có thể cản được chúng ta? 4 gã tổ vi hóa thần cảnh cao cấp. Lão tổ nói đúng. Hướng tử hy sinh. Một kích này, bình cảnh tu luyện của ta đình trệ nhiều năm. Đột phá rồi. Đúng vậy. Bình cảnh tu luyện của ta cũng đột phá rồi. Trong vòng 10 năm, nhất định lên cảnh giới này, lại lên một cảnh giới. Dũng cảm tiến lên. Hướng tử hy sinh. Tâm cảnh của ta viên mãn rồi. Hóa thần cảnh viên mãn rồi. Lão tổ khổ tâm chủ tính cho chúng ta. Ta lần nữa cảm tạ lão tổ. Tiền phúc vĩnh hưởng. Trường sinh bất tử. Nói bậy bạ trường sinh bất tử. Nếu ta không mở được cánh cửa này, ta trốn khỏi Lý thị cũng khó khăn. Trường sinh lão tổ âm hiểm xảo trá, lại mượn dùng sức mạnh của chúng ta mài dỗ đệ tử gia tộc. Chư vị dốc hết toàn lực, đánh tan giấc mộng chấn hưng tiên tộc của hắn. Trường sinh lão tổ còn không ra, hoặc là đã chết, hoặc chỉ còn thoi thóp. Chư vị nghe ta hiệu lệnh, chém giết Lý thị gia tộc. Các người dám? Chúng đệ tử nghe lệnh, rút về nơi lão tổ bế quan, quy cầu lão tổ xuất quan lui địch. Tử vi vẫn lạc, lão tổ tọa hóa, lập tức diệt Lý thị, đoạt linh mạch. Thiên cơ tử thượng thần hạt truyền âm, Trường sinh lão tổ đã vẫn lạc, lập tức giết Lý thị, đoạt linh mạch. Cầu lão tổ lập tức xuất quan lui địch. Cầu lão tổ lập tức xuất quan lui địch. Cầu lão tổ lập tức xuất quan lui địch. Cầu lão tổ lập tức xuất quan lui địch. Người đi ra sao mà phế vậy? Ngoài cầu lão tổ xuất quan, cũng không có bản lĩnh gì khác à? Trường sinh lão tổ đã chết. Giết vào. Thi thể của lão tổ ở ngay đây. Xong rồi. Xong rồi. Không thoát được. Chúc mừng ký chủ, hoàn thành nhiệm vụ mài dỗ tông tộc, lập tức mở. Hệ thống chịu đòn là có thể mạnh lên. Chỉ cần ký chủ chịu đòn là có thể tăng tu vi, mức độ tăng cao hơn người đánh ký chủ một cảnh giới. Thì ra là hệ thống bắt buộc của mỗi người xuyên không. Trời không tuyệt đường ta nghĩ trường sinh à. Chịu đòn là có thể mạnh lên, hơn nữa còn cao hơn đối phương một cảnh giới. Vậy nói như vậy, ta tùy tiện bị bọn họ đánh vài cái là có thể dễ dàng giết chết 4 đại tông sư. Vậy ta còn sợ cái gì? Hệ thống nhắc nhở, dưới độ kiếp cảnh, nếu người đánh cao hơn ký chủ 3 cảnh giới, bị giết chết sẽ là ký chủ.
Bọn họ bên ngoài đều là hóa thần cảnh. Ta chỉ là cái túi giống. Tùy tiện đánh nhau. Ta chẳng phải chết chắc rồi sao? Thiên cơ này tính toán không sai. Ta xông vào cấm địa tu luyện đường này, còn không thấy Trường Sinh lão tổ ra. Có thể thấy hắn của thật đã chết rồi. Cánh cửa này mở ra, từ nay về sau trên đời không còn Trường Sinh lão tổ, không còn Lý Thị nhất tộc. Ôi chao, Trường Sinh lão tổ sao còn chưa ra? Chẳng lẽ thật sự là khí số đã tận, chờ mắt nhìn Lý Thị ta vòng tộc sao? Trường Sinh lão tổ thọ linh vạn năm, không tận mắt nhìn thấy, ta tuyệt đối không tin lão tổ sẽ tạo hóa trong lúc bế quan. Làm sao đây? Bây giờ ta ngay cả đứng lên cũng khó khăn. Làm thế nào để dẫn dụ họ đánh từ cảnh giới thấp nhất? Ta phải giả vờ làm một cái gì đó lớn. Trường Sinh lão tổ vạn phúc. Tứ Sơn Tiên Môn đến mời người xuất quan rồi. Cái này vẫn còn một chiêu cuối cùng. Đốt cháy tàn dư nguyên thần của lão tổ. Nguyên thần đốt quỷ hồn kêu. Xem ta có dọa chết các người không? Chư vị, cùng ta đưa thi thể của Trường Sinh lão tổ ra ngoài thôi. Chân khí lưu mạnh mẽ từ đâu ra vậy? Nhi Tôn Môn, hãy xem lão tổ làm thế nào để lui địch. Trường Sinh lão tổ, Trường Sinh lão tổ, Tứ Sơn Tông Môn, một lũ kiến con phạm ta tông tộc, nói muốn chết thế nào? Thiên cơ tử truyền âm, Trường Sinh lão tổ rõ ràng đã chết rồi. Ông ta, sao ông ta còn sống được? Sống thì sao chứ? Ông ta đang đốt nguyên thần. Ta thấy ông ta đã là nỏ mạnh hết đà, chỉ còn nỏ mạnh hết đà. Bản lão tổ dù đứng ở đây, các người cũng không làm ta bị thương được một chút nào. Vãi bịa, nguyên thần cháy hết rồi, cái thân thể tàn tạ này càng hư hơn, đứng cũng không vững nữa. Lão tổ làm sao vậy? Vừa nãy rõ ràng còn tốt, sao bây giờ đến đứng cũng không vững rồi? Xem ra bọn họ nói không sai. Lão tổ tuổi cao, thọ nguyên sắp hết rồi, đã đến mức phải đốt nguyên thần mới có thể chống đỡ cơ thể rồi. Lão tổ không buồn rồi. Chúng ta phải làm sao đây? Chẳng lẽ cứ chờ mắt nhìn Lý Thị nhất môn sụp đổ, diệt môn sao? Trường Sinh lão tổ đến hơi thở cuối cùng cũng sắp dùng hết rồi nhỉ? Đến đứng cũng không vững, làm sao bảo vệ Lý Thị chu toàn được? Ta dù chỉ còn nửa hơi cũng có thể một tay chém chết đám kiến cảng các người. Lão tổ ta cảnh giới vô song, dù ta đứng ở đây không ra tay, không phản kháng, mà các người đánh, chỉ cần có thể làm ta bị thương một chút nào, ta Lý Thị tông tộc trên dưới mặc cho các ngươi chà đạp. Cái gì? Không ra tay, không phòng ngự. Lão tổ quá tuổi cao, đây là đã thậm chí không rõ rồi. Lý Thị xem ra triệt để xong rồi. Không bảo bọn họ đánh ta nữa, ta mới xong thật đấy. Trường Sinh lão tổ, với thân tàn lực yếu của ngươi,
Đệ tử tứ đại tiên môn ta là có thể lấy mạng người rồi. Sơn môn đệ tử hiện thân, để ta Thiên Liên Tông kẻ vô dụng nhất, còn chưa đạt tới luyện khí kỳ, lấy mạng người đi. Khuê Long, dạ. Ta bây giờ không có tu vi, bị hắn đánh một quyền là có thể tăng lên đến luyện khí kỳ, có cảnh giới này là có thể đứng lên được rồi. Ăn đòn là có thể mạnh lên. Hệ thống, ngươi đừng làm ta thất vọng đấy. Ngươi lại đây đi. Muốn chết. Vãi bịa. Phế rồi. Lần này sợ là thật sự chết rồi. Lão tổ. Các người giết lão tổ rồi. Không chịu nổi một đòn. Trường Sinh lão tổ làm ra vẻ ta còn tưởng lợi hại thế nào. Ai dè chỉ một quyền đã lấy mạng rồi. Thiên cơ suy tính không sai. Trường Sinh lão tổ này chính là sắp chết chưa chết, còn một hơi để sống tiếp. Không chịu nổi một kích. Ý trời ạ. Trời muốn diệt Lý Thị nhất tộc các ngươi. Thần không thể cản. Ngươi Trường Sinh lão tổ càng không thể cản. Nhận mệnh đi. Lão tổ phù hộ tông tộc vạn năm. Chúng ta lại không thể bảo vệ lão tổ sống hết tuổi trời. Nếu còn không liều mạng báo thù, còn mặt mũi nào tự xưng là con cháu Lý Thị. Tử đệ Lý Thị nghe lệnh, báo thù rửa hận cho lão tổ. Chúc mừng ký chủ hoàn thành. Nhiệm vụ ăn đòn là có thể mạnh hơn. Thân thể ký chủ bắt đầu hồi phục, tu vi tăng lên tới luyện khí kỳ. Thoải mái, sướng. Lão tổ sống lại rồi. Sống rồi. Vừa rồi một quyền rõ ràng đã đánh gãy toàn bộ gân cốt của hắn. Sao có thể còn sống? Vừa rồi lão tổ rõ ràng đã không còn hơi thở. Chẳng lẽ vừa rồi đều là giả tưởng, là lão tổ ngụy trang diễn trò bọn họ? Bản lão tổ là tu vi đại thừa cảnh, vừa rồi chẳng qua là thử một chút thực lực của tứ đại tiên tông. Không ngờ ta đứng yên không động, các ngươi đều không thể làm ta tổn thương mảy may. Tứ đại tiên tông chẳng lẽ nuôi toàn phế vật sao? Lão tổ không hổ là lão tổ à. Không ra tay liền giải nguy cho Lý Thị tông tộc ta, còn hung hăng vào mặt tứ đại tiên tông. Lão tổ phục xuất, tu vi đại thừa cảnh. Đừng nói là tứ đại tiên tông, cho dù là thập đại tiên tông tề tụ cũng không làm tổn thương Lý Thị ta mảy may. Giả vờ giả vịt. Từ khi ta còn chưa đủ dưới năm đấm của đệ tử luyện khí kỳ, nhận được một mạng, đắc ý gì? Lạc đà gầy còn hơn ngựa. Trường Sinh lão tổ cho dù chỉ còn lại một hơi cũng chống được một quyền của người thường chứ? Không sai. Đồ giả, ngươi còn giả bộ gì nữa? Không phải tu vi cảnh giới người cao, mà là chúng ta sợ ý thôi. Ngươi còn dám thử lại lần nữa không? Một lần thì sao? 10 lần thì sao? Đã ngươi nói bản lão tổ là nỏ mạnh hết đà, có điều đệ tử luyện khí kỳ còn giết không được ta, vậy không bằng phái một đệ tử luyện khí kỳ lên đây. Bản lão tổ chấp hết. Tốt à? Vậy ta sẽ để đệ tử Cửu Huyền Môn luyện khí kỳ của ta chơi đùa với ngươi một chút. Luyện khí kỳ đánh ta một quyền, tăng lên một cấp. Ta chính là trúc cơ kỳ, cách hóa thần cảnh chỉ còn 3 tầng cảnh giới. Nếu ta chớp mắt một cái, ăn một tiếng, thì coi như ta thua. Lão tổ không thể à? Tuy rằng tiểu đồng này không làm tổn thương được ngài, nhưng ngài là lão tổ tiên môn, có tổn hại uy nghiêm. Không sai.
Lão Tổ, nếu thật sự phải chịu một kích này, thì hãy để ta thay ngài. Vậy mà lại để đệ tử tiên môn thành người đỡ một kích này. Sao, Trường Sinh Lão Tổ chỉ còn nửa hơi, sợ hãi không giấu được nữa rồi sao? Thầy ta ăn đòn đây không phải là gây rối sao? Câm miệng. Bản Lão Tổ nói lời giữ lời, để bọn họ động thủ. Hôm nay, bản Lão Tổ sẽ dùng thực lực khiến tứ đại tiên môn câm miệng. Tiểu nhân tiên môn, cứ việc ra tay. Ta xem điện ngươi có thể cứng được bao lâu. Đánh. Buôn hơi quyền. Lão Tổ, không có động tĩnh gì rồi kìa. Với lực của một trường này, Trường Sinh Lão Tổ chắc chắn phải chết. Đệ tử Lý Thị còn không mau vào thu sát cho Lão Tổ các người đi. Ái ra chuyện này không thể nào. Lão Tổ là tu vi đại thừa cảnh, sao có thể bị một đồng tử luyện khí kỳ đánh chết? Người đâu, mau đỡ Lão Tổ ra. Chậm. Bản Lão Tổ cần gì người khác đỡ? Chưa chết. Lão Tổ vô mỹ. Tuyệt vời, thật tuyệt vời. Bản Lão Tổ. Không sao. Trường Sinh Lão Tổ không phải chỉ còn một hơi thôi sao? Sao vẫn chưa chết vậy? Lão Tổ vạn phúc. Ta đã nói rồi mà, Lão Tổ đại tu vi, sao có thể bị một đồng tử đánh chết? Lão Tổ, sao ngươi còn chưa ra vậy? Vớ vẩn. Bị thương nặng thế này ta ra được chắc. Bản Lão Tổ đã cảm nhận được thiên đạo triệu hồi, sắp phi thăng thành tiên. Thật không đỡ tông môn mà. Cứ để bản Lão Tổ ở lại luyện tông đường này thêm một lát đi. Làm bộ làm tịch, chẳng qua chỉ là nhận lại được một mạng thôi. Ta thấy bộ dạng ngươi bây giờ một hơi chỉ còn nửa hơi thôi nhỉ. Trường Sinh Lão Tổ, nếu ngươi thật sự không sao thì bước ra chứng minh cho chúng ta xem. Hệ thống đâu? Không ra nữa, ta sắp đã xuống độ tay rồi. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ăn đòn là mạnh hơn, thân thể phục hồi, cảnh giới tăng lên trúc cơ kỳ. Bước ra thì sao? Chứng minh cho các người xem. Thì sao nào? Sao lại thế này? Rõ ràng trông hắn ta như chó cụp đuôi, sắp không xong rồi. Sao còn có thể không hề hấn gì? Chẳng lẽ thật sự là thiên cơ tính toán sai sót? Trường Sinh Lão Tổ này, ngày quy thiên, không phải hôm nay. Không thể nào, nhất định là đệ tử luyện khí kỳ, cảnh giới không đủ, không thể đánh tàn hắn. Nửa hơi còn lại, không phải cảnh giới các người không đủ, mà là Lão Tổ tiên đạo vô địch. Tứ đại tiên môn trong mắt Lão Tổ chẳng qua chỉ là gà đất chó xanh. Dù các người phái ra đệ tử lợi hại hơn, cũng không làm gì được Lão Tổ. Đã bảo bản Lão Tổ chỉ còn một hơi, chỉ là luyện khí kỳ đánh không tan thôi. Vậy chi bằng phái một đệ tử trúc cơ cảnh lên đây. Lên một cảnh nữa là kim đan, cách hóa thần chỉ 2 bước chân. Mau đến đánh ta đi. Lão già này, thời cuối cùng, giữ lâu quá rồi đấy. Thôi vậy, ta trực tiếp phái đệ tử kim đan kỳ, đồng sắt còn đánh nát được. Không tin đánh không chết một ông già. Tứ đại tiên tông, đệ tử kim đan kỳ ai lên? Ta lên. Vãi bịa. Kim đan kỳ nhảy qua trúc cơ kỳ, không theo quy trình gì cả. Chắc ta không bị hắn đánh chết đâu nhỉ. Tứ đại tông môn, ngay cả một đệ tử trúc cơ cảnh cũng không có, lại phải phái một đệ tử kim đan cảnh. Sao, Trường Sinh Lão Tổ sợ rồi à? Sợ. Thần uy của Lão Tổ các người đã lĩnh giáo nhiều lần rồi.
Dù là kim đan cảnh thì sao? Cũng không làm tổn thương được lão tổ mảy may. Đừng nói thế. Lần này thật sự không chắc đâu. Có khi lại nhận cơm hộp thật đấy. Trúc cơ cảnh thì sao? Kim đan cảnh thì sao? Trong mắt lão tổ đều là phế vật. Chi bằng phái ra. Chỉ riêng các người với thực lực tứ đại tông sư, thiên tiên cảnh đến đánh, cho các người thua, tâm phục khẩu phục. Tiểu nha đầu, ngươi chê ta chết chưa đủ nhanh sao? Bản lão tổ vốn muốn xem tứ đại tiên tông bồi dưỡng đệ tử trúc cơ cảnh, thực lực ra sao? Thôi vậy, kim đan thì kim đan vậy. Để bản lão tổ xem các người bồi dưỡng đệ tử kim đan cảnh thực lực được mấy phần. Xem ngươi còn cứng miệng được đến khi nào. Lên. Ôi giời, khí cơ mạnh quá. Cái mạng nhỏ này của ta chẳng lẽ phải bỏ mạng ở đây sao? Thiên cơ trưởng. Lần này sợ là chết thật rồi. Lão tổ lần này vào tĩnh thất tu luyện hơi lâu rồi đấy. Sao còn chưa ra? Dựa theo tu vi cảnh giới của lão tổ, cho dù là kim đan cảnh cũng không thể làm ông ta tổn hao một ly. Đệ tử kim đan kỳ của tiên môn ta, một trường đánh tan trường sinh lão tổ. Hơi thở cuối cùng. Lão già, chết rồi. Không thể nào. Lão tổ sao có thể bị một tiểu nhi đánh chết? Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, ta đây sẽ vào lôi xác của lão tổ các người ra, cho các người hết hy vọng. Ai nói bản lão tổ chết rồi? Cái gì? Chưa chết? Là lão tổ không bị thương, còn đi ra nữa. Bản lão tổ thọ nguyên đang thịnh, sao có thể nói chết là chết? Thật là gặp quỷ rồi. Thiên cơ diễn toán, lão già thọ nguyên sắp hết. Đánh nhau bao nhiêu lần rồi, vẫn chưa chết à? Nhìn dáng vẻ nửa sống nửa chết của lão già, sợ là cũng không sống được bao lâu nữa đâu. Lão tổ, hai chân vô lực, khí tức nặng nề. Đây rõ ràng là triệu chứng bị thương nặng. Chẳng lẽ đúng như bọn họ nói, lão tổ đây là cố gắng chống đỡ hơi thở cuối cùng sao? Không thể nào. Lão tổ, đây là giả vờ. Ông ta chỉ đang trêu đùa tứ sơn tiên môn. Ta giả vờ cái con khỉ kim đan kỳ một trường, lực phách hoa sơn. Ta bây giờ sắp chết đến nơi rồi có được không? Tứ sơn tông sư, lão tổ khinh thường động thủ với các ngươi. Không cút nữa thì không phải trêu đùa mà là tiêu diệt các người đó. Giết. Nhìn dáng vẻ của lão tổ đứng còn không vững nữa. Nếu không phải thật sự chỉ còn nửa cái mạng thì đã để ông ta đi ra rồi. Mời lão tổ di bước ra ngoài, đánh vào mặt đám kiếm tiền đạo này. Mời lão tổ di bước, mời lão tổ di bước, mời lão tổ di bước. Ta di cái con mẹ người, ta đứng còn không vững nữa, ta còn ra được sao? Tứ đại tiên tông bây giờ lui đi. Bản lão tổ có thể bỏ qua chuyện cũ. Nếu bản lão tổ bước ra khỏi cánh cửa này, kết cục của các người sẽ là một chuyện khác. Hôm nay Tứ Sơn Tiên Tông và Lý Thị các ngươi nhất định phải có một bên chết. Muốn ta trở lui đi? Không thể nào. Trường sinh lão tổ, đừng giả vờ, ngươi không dọa được chúng ta đâu. Nếu ngươi không phải thật sự sắp chết thì bước ra đi. Bước không nổi, sợ là không được rồi. Hệ thống đâu, mau ra đây, cứu gấp. Ký chủ, ta đây. Xét thấy người đánh vượt qua 200 cảnh giới, tu vi ký chủ cũng tăng 2 cấp, vào thiên tiên cảnh. Trường sinh lão tổ, sắp đứt hơi rồi chứ gì? Đừng cố nữa. Hay là kêu đệ tử Lý Thị chuẩn bị hậu sự cho ngươi đi. Cuồng vọng. Tiên đạo kiến, một tay này của bản lão tổ có dáng vẻ sắp chết không vậy? Di hình hoán ảnh, khí tức trầm hậu, không nhìn ra chút nào, giống như chỉ còn nửa hơi thở. Lẽ nào thật sự chúng ta sai rồi?
Chẳng lẽ thật sự là thiên cơ tử tính sai rồi, hay là chúng ta mời thiên cơ tử đến đây hỏi cho rõ ràng? À đúng rồi, chúng ta mời thiên cơ tử thượng thần đến đây. Má ơi, đừng mà, ta bây giờ mới là thiên tiên cảnh, so với thiên cơ tử, thiên đạo cảnh còn kém 4 cảnh giới nữa. Được, thiên cơ tử phải không? Hắn ta là kẻ thù truyền kiếp của Lý Thị Tiên Môn ta, hắn dám xuất hiện. Lão tổ chúng ta dám đánh chết hắn. Ta diệt cái gì chứ? Hắn đến một ngón tay cũng có thể bóp chết ta rồi. Ta sẽ phi hạt truyền tin, mời thiên cơ tử thượng thần giá lâm. Ta nhìn ra rồi, lão già này trung khí bất túc. Quả nhiên, hắn ta giả vờ. Xem ra là nghe nói thiên cơ tử muốn đến, nên hoảng rồi, không giả vờ được nữa, suýt chút nữa bị hắn lừa rồi. Ta cũng nghe ra mấy tiếng ho của lão tổ, rõ ràng là không đủ khí lực. Lẽ nào lúc trước thật sự là lão tổ gồng mình đến đây? Không thể nào. Ta thấy lão tổ chỉ là cảm lạnh thôi, đâu có chuyện không đủ khí lực. Không sai, hôm nay xuất quan vô tình cảm thấy không thoải mái. Nếu các người cho rằng bản lão tổ đang làm ra vẻ, phái người cứ việc ra tay cùng bản lão tổ, thử sẽ biết. Lão già, đừng mạnh miệng, ngươi không phải giỏi giả vờ sao? Vậy ngươi có dám nhận một trưởng quả đệ tử thiên tiên cảnh, lôi trưởng lôi phái ta không? Trưởng thì sao? Giới đại thừa cảnh, cứ việc ra tay, bản lão tổ coi như kiến không sợ. Được, vậy để ta, đứa đệ tử thiên tiên cảnh bất tài này, thử một chút. Để ta, nếu trường này của thiên tiên cảnh đánh chết lão già này, vậy thì khỏi làm phiền thiên cơ tử thượng thần cất công đến đây một chuyến. Thiên tiên cảnh đánh xong trường này, ta chính là hóa thân cảnh, ngang hàng với tứ đại tông sư, có thể bảo mệnh rồi. Lão tổ còn không ra tay sao? Bản lão tổ vạn năm trước đã đột phá thiên tiên cảnh rồi, với thân phận đại thừa cảnh hiện tại, nếu còn đánh trả hắn, chẳng phải mất thân phận của bản lão tổ sao? Mạnh miệng, một trường của thiên tiên cảnh có thể chặt đứt dòng sông lớn. Đừng nói là ngươi bây giờ chỉ dựa vào hơi thở để sống, cho dù là ngươi ngày xưa đang ở đỉnh cao, ăn một trường này cũng phải bị thương 3 phần. Bản lão tổ bây giờ cũng đang ở đỉnh cao, với tu vi thiên tiên cảnh hiện tại của ta, ngang hàng với hắn, chắc là sẽ không bị đánh bay nữa đâu nhỉ. Ăn một trường này, xem ngươi còn có thể nói ra những lời ngông cuồng như vậy không? Đánh! Thiên lôi địa hỏa hỏa hỏa. Lão tổ, lão tổ, một trường này ngay cả chúng ta cũng phải gãy xương trọng thương. Lão tổ trường sinh chỉ còn nửa hơi thở, lần này chắc rằng chết hẳn rồi. Lão tổ, lão tổ, sao không có động tĩnh gì vậy? Đúng vậy, ký chủ, có đang nghe không? Tốt quá, vật chủ chưa chết. Vật chủ lại hoàn thành nhiệm vụ, bị đánh là có thể mạnh hơn. Hiện tại thường phục hồi thân thể cảnh giới lại lên tầng cảnh vào hóa thần cảnh. Chết rồi, chắc chắn là chết rồi. Lâu như vậy còn không ra, trường sinh lão tổ chắc chắn là chết chắc rồi. Nếu trường sinh lão tổ đã chết, ta chờ tuân theo thiên cơ tử thượng thần hiệu lệnh, thời khắc tiêu diệt Lý Thị Tiên Tông đến rồi. Giết Lý Thị Đoạt Linh Căn. Lão tổ sao có thể bị một tiểu đồng cảnh giới thiên tiên nhỏ đánh chết? Không, ta không tin, ta cũng không tin. Cái thiên tiên cảnh này dù có chút bản lĩnh, nhưng cũng không thể làm được lấy mạng của lão tổ. Đi vào xem thử. Ấy, chờ chút, bên trong hình như có động tĩnh. Diệt Lý Thị Đoạt Linh Căn. Bản lão tổ còn chưa chết, các người cũng quá nóng vội rồi.
Tứ đại tiên tông, bản lão tổ hiện tại có còn như các người mong muốn không? Mệnh số sắp hết. Lạ rồi, lạ rồi. Đánh hắn nhiều lần như vậy, vậy mà đến một sợi lông cũng không làm bị thương hắn. Giả vờ, chắc chắn là giả vờ. Thiên cơ diễn toán sẽ không sai. Nếu đệ tử tiên môn đánh không tan cái lão già này hơi thở cuối cùng, vậy thì để ta, đệ tử tứ đại tông môn, không làm bị thương được bản lão tổ. Các người tứ đại tông sư cũng vậy, không làm gì được ta một phân. Lão tổ, chẳng lẽ ngài còn muốn không phản kháng, không phòng ngự, để bọn họ đánh? Không sai, không đụng tường đang không bỏ cuộc. Bản lão tổ hôm nay liền để bọn họ đánh đến khi bỏ cuộc mới thôi. Lão tổ, không được à? Tứ đại tiên sư chính là tu vi hóa thần cảnh, chịu bọn họ một quyền một cước, chắc chắn bị trọng thương. Đây không phải là thiên loạn sao? Có thể vào độ kiếp cảnh không? Cứu toàn bộ mạng của Lý Thị các ngươi, có toàn bộ xem vào một kích của cô ấy. Sao, Trường Sinh lão tổ? Do dự rồi, sợ rồi. Chút khí lực còn sót lại này, không chịu nổi một kích này của ta. Bản lão tổ từ trước đến giờ không biết vật gì, nói chịu người một kích, vẫn là Trường Sinh lão tổ, vẫn có thể đứng ở đây xem các người bắt đầu cười chê, cuồng vọng, cũng quá không xem ta hóa thần tông sư vào trong mắt rồi. Vãi bịa, hóa thần cảnh, quả nhiên rất mạnh. Không biết một cái này ta có thể đỡ được không? Sao không đánh nữa? Lão tổ là trụ cột tiên tông, không thể bị thương. Một kích này, đệ tử Lý Tú Ninh nguyện thay lão tổ đỡ. Người thầy ta đỡ. Cựu huyền môn tông sư chính là tu vi hóa thần cảnh cao giai. Một kích này đánh vào người ta, chẳng qua cũng chỉ là xanh một mảng tím, đánh vào người ngươi, vậy thì là đông một mảng tây một mảng. Lý Thị tông tộc có thể trường tồn vạn năm, toàn nhờ lão tổ che chở. Nếu Tú Ninh một chết, có thể đổi được lão tổ bình an. Tú Ninh chết cũng đủ rồi. Không ngờ đường Trường Sinh lão tổ lại muốn đồ tử đồ tôn, thay người chịu đòn, truyền ra ngoài. Cho dù hôm nay Lý Thị không vong, Lý Thị nhất mạch cũng sẽ trở thành toàn bộ cho cười của tiên tông. Có thể khiến đệ tử Lý Thị khẩn trương như vậy, xem ra Trường Sinh lão tổ trong lòng cũng sợ rồi. Một kích này nhất định lấy mạng hắn. Ta không chịu đòn của Lý Thị chịu chính là chết. Bản lão tổ nói ra là làm được, liền chịu cô ta một kích. Huống chi nho nhỏ hóa thần tông sư, ở trong mắt bản lão tổ căn bản không đáng nhắc tới. Tránh ra, lão tổ ta phù hộ tông tộc trăm năm. Hôm nay Lý Thị đại kiếp, dù có chết vì Lý Thị cũng không hối hận. Tránh ra. Dạ. Với tu vi hóa thần cảnh của ngươi, hôm nay nếu có thể làm ta bị thương, dù chỉ một chút, toàn bộ tông tộc Lý Thị ta sống chết thế nào, do các người quyết định. Trường Sinh lão tổ, ngươi có phần coi thường 4 vị hóa thần tông sư chúng ta rồi. Mấy chiêu mèo cào, đúng là không đáng nhắc đến. Hóa thần xuất kinh thiên địa, xem ngươi cùng vọng được đến khi nào. Lão tổ, lão tổ, lão tổ, lão tổ, cố lên. Cựu huyền môn, cung tiễn Trường Sinh lão tổ. Quy thiên. Lão tổ, người đâu? Không thấy à? Chẳng lẽ người đâu? Vào trong luyện công đường xem, lão già này lần này chết chưa? Nếu chưa chết thì bồi thêm một quyền nữa. Dạ. Lão tổ phù hộ chúng ta vạn năm, nay lão tổ trọng thương, đã đến lúc chúng ta bảo vệ người một lần rồi. Bảo vệ lão tổ, tuyệt đối không thể để tứ đại tiên môn làm người bị thương dù chỉ một chút. Bảo vệ lão tổ, không cần. Ai đang nói vậy? Hình như là giọng của lão tổ. Lòng thành của đệ tử, lão tổ xin nhận, nhưng bảo vệ lão tổ tạm thời không cần. Đây là cái gì?
Đây, sao có thể? Ta rõ ràng đã đánh đứt tâm mạch của ngươi, sao ngươi còn chưa chết? Ngược lại, còn mạnh hơn. Hóa thần chi thượng, độ kiếp cảnh, như tôi hỏa trùng sinh, của nhiên khác biệt. Các người, còn có ai mạnh hơn không? Tu vi hóa thần cảnh, toàn lực nhất kích. Vậy mà không nhìn ra lão già này có chút dấu hiệu bị thương nào. Thật là kỳ diệu. Khí huyết sùng bát, chân khí tràn trề, lão tổ vậy mà không có chút dấu hiệu bị thương nào. Thiên cơ tử sao có thể phạm sai lầm ngu xuẩn như vậy? Lão già đó không chết được, chẳng phải là bảo chúng ta đến chịu chết sao? Nếu có thể bị độ kiếp cảnh đánh một quyền, còn có thể tăng thêm một cảnh giới tiếc thật. Bọn họ đều là hóa thần cảnh. Sự việc đến nước này không thể lùi nữa rồi. Một hóa thần cảnh không làm gì được người. Vậy 4 hóa thần cảnh chúng ta cùng lên. Đúng vậy, 2 hóa thần cảnh tương đương độ kiếp cảnh, 4 hóa thần cảnh tương đương đại thừa cảnh. Bị bọn họ 4 người đánh một cái, ta có thể bước vào đại thừa cảnh chi thượng, thiên đạo cảnh rồi. Ta thông minh quá đi. Hệ thống nhắc nhở ký chủ, độ kiếp cảnh chi thượng, người đánh phải cùng cảnh giới với ký chủ. Ký chủ sẽ bị miểu sát. Sao ta lại quên mất chuyện này? Bọn họ 4 người cùng lên, chẳng phải ta sẽ bị miểu sát sao? Không sai, cùng lên, liều mạng với Trường Sinh lão tổ. Dù không thể toàn thân trở ra, chưa chắc không thể cá chết lưới rách. Vài con cá thối chết cũng được, nhưng có lão tổ ở đây, cái lưới Lý Thị tông tộc này của chúng ta, các người phá không được. Không sai, thần uy của lão tổ vừa rồi các người cũng thấy rồi đấy. Diệt các người dễ như bỡn. Nếu các người muốn tìm chết thì cùng lên đi. Lão tổ không sợ, không giúp thì thôi, còn kích động bọn họ 4 người lên. Người chê ta chết chưa đủ nhanh sao? Không được. Không được. Lão tổ, ta không nghe lầm chứ? Có phải ngài đối với 4 người bọn họ liên thủ một kích mà lo ngại? Nghe đến 4 người ta liên thủ, liền sợ đến mất hết phong thái lão tổ. Sao? Đồ giả kia, chút dạ rồi à? Ta càng ngày càng nhìn không thấu lão tổ rồi. Đây rốt cuộc là thực lực thâm hậu, không gì phải sợ hay là biết cưỡng chống đỡ vậy? Lão tổ, tứ đại tiên tông làm loạn tông môn ta, bảo bọn chúng cùng lên, ngày một trường diệt chúng không tốt sao? Lão tổ ta hôm nay ý tại lùi địch, không tại thương tổn nhân mạng. Tứ tiên tông sư chúng có 2 người ra tay, nếu có thể làm lão tổ ta bị thương dù chỉ một chút, ta Lý Thị tông bằng các người xử trí. Nếu 4 người cùng lúc ra tay, dù ta pháp lực cao thâm, cũng không thể không ra tay hộ thể. Ngươi ra tay thì sao chứ? Tứ Sơn Tiên Tông diệt hết. Lão tổ, Tứ Sơn Tiên Tông phát cao linh mạnh, lòng tham không đấy. Hôm nay không giết chúng, ngày sau ắt thành đại họa. Giết. Ta bây giờ nào có thực lực đó. Ta đã quyết ý, không thể nhiều lời. Chỉ cần lão già kia không ra tay, chúng ta nhất định có cơ hội giết hắn. Ai cùng ta đến? Ta đến. Ngươi và ta hóa thần cảnh liên thủ, dù hắn là đồng gia sắt cốt, cũng có thể đánh nát da thịt hắn. Lão tổ đây là đang làm gì vậy? Đó chính là 2 vị tông sư hóa thần cảnh liên thủ đó. Mặc bọn họ đánh. Không hiểu. Không hiểu à? Ồ, ta ngộ ra rồi. Tiền đấu thường là phạt biêu, trung là đại trí, hạ là phạt binh. Lão tổ đây là dùng bất chiến mà lui tứ đại tiền tông, phải không? Ta có ý đó sao? Không sai, lão tổ ta chính là ý này. Bất chiến mà lui binh người mới là đại trí tuệ. Lão tổ ta ở đây, cứ việc đến chiến. Lão tổ ta ở đây, cứ việc đến chiến. Mạnh vậy sao? Sẽ không đánh ta thành mảnh vụn chứ? Lão tổ, vãi bịa, xương sườn gãy hết rồi. Đi, đi xem. Ta không tin lão già này còn có thể sống mà ra. Trường Sinh lão tổ đâu? Rõ ràng thấy hắn bị đánh vào đây. Đúng vậy, chết rồi có hộ thể,
Dù là còn sống, cũng nên thấy người chứ. Các người đang tìm lão tổ ta sao? Là lão tổ. Lão tổ, tiên đạo vô thường, tinh thần vẫn lạc. Mau tránh ra. Là lão tổ. Lão tổ không sao. Lão tổ quả nhiên còn sống. Hai ta hợp lực một kích. Vậy mà cũng không thể làm. Lão già này bị thương dù chỉ nửa phần. Chẳng lẽ là thiên cơ tính sai? Trời không giúp ta, không diệt hắn Lý Thị sao? Đại thừa cảnh, sảng. Ta bây giờ có thể để 4 người bọn chúng ra tay, giúp ta nhập thiên đạo cảnh rồi. Tứ Sơn Tiên Tông, lão tổ ta cho các người cơ hội cuối cùng. Bây giờ xuống núi. Từ nay về sau, không được bước vào Lý Thị Tông môn một bước. Yêu cầu như vậy của ngươi, và muốn chúng ta vì ngươi cúi đầu làm đô, khom lưng làm chó, có gì khác biệt? Có. Ít nhất mạng chó của các người vẫn còn. Khinh người quá đáng. Ta Tứ Sơn Tiên Tông, tuyệt không? Tốt quá rồi. Xem ra 4 người các ngươi là muốn cùng nhau liên thủ, thách thức sự kiên nhẫn của lão tổ ta rồi. Toàn bộ thiên đạo còn chưa có vị tiên nhân nào có thể chịu được 4 vị hóa thần tông sư toàn lực một kích. 3 vị sư huynh cùng lên. Không sai, một mất một còn, chưa chắc đã thua đâu. Lão tổ cẩn thận. Tông sư tứ đại tiên môn làm nhiều việc bất nghĩa, giờ trò đánh lén, không sao. Bản lão tổ không sợ. Hỏng rồi, 4 người liên thủ thực lực ngang ta, đều là đại thừa cảnh, không phá được chiêu rồi. Thực lực của lão tổ quả nhiên là khủng bố như vậy. Tứ đại hóa thần tông sư liên thủ, lão tổ vẫn vững như Thái Sơn. Cho dù là đạo tổ thượng cổ, cũng chỉ đến thế mà thôi. Vững cái rắm. 4 luồng chân khí xung đột trong cơ thể ta sắp đổ tung rồi. Sao hắn còn chưa chết vậy? Lão tổ. Lão tổ đây là không chống nổi, bị tứ đại tông sư đánh nổ rồi. Trường Sinh lão tổ chết rồi, bọn ta tứ đại tông sư thắng rồi. Quả nhiên, trong thiên đạo không ai có thể chống lại nhất kích hợp lực của tứ đại hóa thần tông sư ta. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Lão tổ tuyệt đối không thể bị bọn họ đánh chết. Hơn nữa, còn chết đến cặn bã cũng không còn. Lão tổ nhất định là đang trốn đâu đó rồi. Lão tổ à, người mau ra đi. Lý Thị Tiên Tông sắp không giữ được nữa rồi. Lão tổ. Đây, lão tổ bị đánh đến chỉ còn lại một nhúm lông này thôi sao? Trường Sinh lão tổ này chỉ còn lại một nhúm lông này thôi sao? Các người Lý Thị còn trông chờ vào một nhúm lông này để bảo vệ các người bình an sao? Chúng ta không còn gì phải sợ nữa rồi. Trường Sinh lão tổ đã chết, diệt Lý Thị, đoạt linh mạch, thời cơ đã đến. Đây là đâu? Địa ngục sao? Sao ta lại biến thành một nhúm lông rồi? Ta cứ thế mà lĩnh cơm hổ bà. Cái cốt truyện rách nát gì thế này? Ta không phải là nhân vật chính sao? Đây là cái cốt truyện rách nát gì? Ta không phải là nhân vật chính sao? Hệ thống, ra đây cho ta. Chúc mừng ký chủ, hoàn thành nhiệm vụ, ăn đòn là mạnh lên. Cảnh giới lại tăng thêm một cấp, đạt đến đỉnh cao của cảnh giới thiên đạo. Ta lên đỉnh cái thiên đạo cảnh, có ích gì chứ? Ta đã biến thành một nhúm lông rồi, đều chết rồi. Chết rồi sống lại là con đường tất yếu để mỗi một tu tiên giả leo đến thiên đạo. Ký chủ đã độ kiếp hoàn thành. Hệ thống sẽ đưa ký chủ trở về thế giới cốt truyện. Lão tổ không còn nữa rồi. Lý gia ta cũng xong rồi. Trời muốn diệt Lý Thị ta rồi.
Trời muốn diệt ta rồi. Sau ngày hôm nay, trong tiên đạo sẽ không còn lý thị nữa. Động thủ. Bản lão tổ kinh doanh tiên tông vạn năm, há lại bị các người dễ dàng hủy diệt như vậy? Ai đã nói vậy? Trường Sinh lão tổ sao? Không thể nào, lão giả đó đã chết rồi. Đừng giả thần giả quỷ, hiện thân đi. Trời há lại sụp đổ trong tay các ngươi. Đây là địa sinh kim liên. Tiên đạo truyền thuyết, nơi địa sinh kim liên xuất hiện, ắt sẽ sinh ra đại thần thiên đạo cảnh. Lẽ nào đại phúc báo này sẽ rơi vào Lý Thị Tiên Tông ta? Là lão tổ vào thiên đạo rồi. Không thể nào, Trường Sinh lão tổ đã chết rồi. Cái tên quỷ chết đó còn nhập được cái thiên đạo gì chứ? Trường Sinh lão tổ, đạo khả đạo, phi thường đạo. Bản lão tổ nếu chết trong tay lũ kiến các người, còn ngộ cái thiên đạo gì nữa? Các người đã tung ra tu vi mạnh nhất rồi. Giờ đến bản lão tổ ra tay rồi đấy. Lão tổ muốn ra tay rồi. Lão tổ ra tay chắc chắn là long trời lở đất, không ai cản nổi. Diệt tứ đại tông sư, từ đây tiên đạo, tứ đại tiên tông chỉ là một truyền thuyết. Xin lão tổ ra tay. Xin lão tổ ra tay. Xin lão tổ ra tay. Thả chết đứng, không quỳ sống. Bốn người ta dù không phải là đối thủ của Trường Sinh lão tổ, người cũng đừng hòng thấy ta. Quỳ xuống, cúi đầu thần phục. Không sai, tu vi ta kém cỏi, nhưng khí phách không giảm. Đã nhận định Thiên Cơ Tử làm chủ, tuyệt không làm nô lệ cho ai khác. Hôm nay phạm vào Lý Thị Tiên Tông, bọn ta ắt là khó thoát khỏi cái chết, nhưng cũng tuyệt không chịu trói chờ chết. Tuyệt không chịu trói chờ chết. Thú khốn cùng đường, dũng khí đáng khen, nhưng vô dụng thôi. Phá. Trời muốn diệt ta. Trời muốn diệt ta rồi. Tự tìm khổ đau. Chỉ mong Thiên Cơ Tử đại thần có thể báo thù cho bọn ta. Bản lão tổ sẽ dùng sức mạnh thiên đạo biến các người trong chốc lát hóa thành tro bụi, không chịu đau đớn. Nhắm mắt chịu chết. Nhắm mắt chịu chết. Trường Sinh lão tổ, xin khoan động thủ. Là Thiên Cơ Tử thượng thần đến cứu chúng ta. Không chết được rồi, không chết được rồi. Thiên Cơ Tử đại thần đến rồi, công thủ đội vị. Bây giờ nắm giữ quyền sinh sát là chúng ta. Thiên Cơ Tử trong nguyên tắc tu vi đã nhập thiên đạo, với Trường Sinh lão tổ thế bất lưỡng lập, cực kỳ khó đối phó. Không ngờ ngay cả Thiên Cơ Tử thượng thần cũng đích thân đến. Lão tổ, ngài có chắc không đấy? Lão tổ và Thiên Cơ Tử tuy đều là thiên đạo cảnh, nhưng Thiên Cơ Tử tu tà đạo, lão tổ tu chính đạo. Ta không thắng chính, nói dễ nghe. Ngươi giỏi ngươi đi đi. Thiên Cơ Tử và ta cảnh giới tương đương, bây giờ ra tay hoặc là nương bại câu thương, hai ta tranh nhau các người hưởng lợi. Đây chẳng phải tổn ta lợi người sao? Không được, không thể đi. Trường Sinh lão tổ, Thiên Cơ Tử đến rồi, có phải dọa vỡ mặt ngươi rồi không?
Không dám tiến lên rồi chứ? Lão Tổ, tứ đại tiên tông cạnh uy Thiên Cơ Tử, chế nhạo Lý Thị ta không người, là đánh vào mặt Lý Thị ta đấy. Mặt mũi của Lý Thị Tiên Tông, không cho phép chúng dẫm đạp. Mời Lão Tổ ra tay. Mời Lão Tổ ra tay. Mời Lão Tổ ra tay. Ra cái dám gì mà ra tay? Tứ đại tông sư Thiên Cơ Tử, động thủ là một đánh năm. Các ngươi đây là muốn đưa ta đi chết à? Trường Sinh Lão Tổ, nếu sợ rồi, người hãy trước mặt Thiên Cơ Tử thượng thần, trước mặt chúng ta tự sát đi. Nếu người không dám ứng chiến, tự sát một chết. Có lẽ Thiên Cơ Tử đại nhân còn có thể mở một mặt cho các người Lý Thị lưu lại chút huyết mạch con cháu. Lão Tổ nhà ta đã nhập thiên đạo. Trong thiên đạo chỉ có đạo tổ mới có thể hơn lão tổ chúng ta một bậc. Không sai. Người Thiên Cơ Tử muốn lão tổ sợ hãi, còn chưa đủ tư cách. Thật sự động thủ, chết chắc chắn là người Thiên Cơ Tử. Đừng kích động hắn. Thật sự động thủ, hắn sẽ chết, ta cũng khó sống. Đúng rồi, bị đánh là có thể mạnh hơn. Chỉ cần ta có thể chịu được một kích của hắn không chết, nhập thiên đạo trở lên cảnh giới vô địch, Thiên Cơ Tử có thể mặc ta xoa nắn. Lão Tổ, Thiên Cơ Tử khinh tàn Lý Thị quá đáng. Ngài lại không nói một lời, có phải là đang kiêng kỵ gì không? Kiêng kỵ? Các người có từng nghe qua nhất cổ tác khí, nhị si tam kiệt, ẩn nhẫn bất động, chẳng qua là muốn giết bớt nhuệ khí của bọn họ. Diệu. Trường Sinh Lão Tổ, ta tính tận đại đạo 3000, chưa từng tính sai, lại tính sai ngày chết của ngươi. Mệnh số của bản Lão Tổ ở ngoài thiên đạo, cho dù ngươi có tính tận 3000 đại đạo, cũng tính không hết thọ thần của bản Lão Tổ. Tính không hết thì sao? Thượng thần đến đây, hôm nay chính là ngày kết quả lão già nhà ngươi. Đồng là thiên đạo cảnh, Lão Tổ là chính, Thiên Cơ Tử là ta. Các ngươi có từng nghe qua ta không thắng chính không? Ta không thắng chính. Các ngươi có từng nghe đạo cao một thước, ma cao một trượng, chính tả chi phân, tự do người thắng bình luận. Trường Sinh Lão Tổ, ngươi có dám cùng bản tôn phần thắng bại, quyết sinh tử, chiến không? Trường Sinh Lão Tổ, người có dám cùng bản tôn phần thắng bại, quyết sinh tử một trận chiến không? Lý Thị Tiên Tông, bản Lão Tổ là chủ, các người là khách. Chủ không khi dễ khách đến. Thiên Cơ Tử, bản Lão Tổ nhượng ngươi một tay, không phản kháng không phòng ngự thì sao? Cái gì? Lão Tổ, ngài bây giờ đối mặt chính là Thiên Cơ Tử cùng cảnh giới với ngài, không phản kháng, không phòng ngự, ngài sẽ chết đó, giống như tứ đại tông sư. Thiên Cơ Tử, bản Lão Tổ đã không để vào mắt, nhưng hắn một tay thì có sao? Lão Tổ, không được ạ. Cao thủ đối quyết, thắng thua chỉ trong gang tấc, chẳng phải là rơi xuống hạ phong sao? Không được à Lão Tổ. Thiên Cơ Tử, hắn không phải là tu giả tầm thường, ngài không thể như vậy được. Không bị đánh ta thắng được sao? Đừng nhiều lời, bản Lão Tổ đã quyết định, cứ để hắn một chiêu. Trường Sinh Lão Tổ là vậy, không khác gì tự tìm đường chết. Lão già này rốt cuộc đang giở trò gì? Lão già này không biết luyện công pháp tăng cường gì, càng đánh hắn, thực lực của hắn không giảm, ngược lại càng mạnh. Đúng vậy, thượng thần. Trường Sinh Lão Tổ này tâm tư rất sâu, chắc chắn có gian trá. Ngươi tuyệt đối không thể mắc mưu của hắn đó. Ta tu hành tiên đạo mấy vạn năm, còn chưa từng nghe qua có cái gì công pháp bị đánh là có thể tăng cường. Bất luận là người là quỷ là thần hay là tiên, chỉ cần bị đánh sẽ bị thương, sẽ yếu đi. Trường Sinh Lão Tổ, đây là tự ngươi tìm chết. Thiên đạo cảnh còn hơn đạo tổ, vô địch chi cảnh, bản Lão Tổ đến rồi. Thiên Cơ Tử, ra tay đi. Trường Sinh Lão Tổ, ngươi coi trời bằng vung, kiêu căng vô độ. Ngươi chịu được một quyền của hóa thần cảnh, nhưng không chịu được Thiên Cơ Tử ta một kích phá vạn vật này. Thượng cổ sát khí vãng sinh tiến, vãng sinh tiến diệt thân, tiên vào vô hình,
Lão Tổ, người cẩn thận. Vãng Sinh Tiễn, chưa từng nghe nói. Trường Sinh Lão Tổ, sớm ngày lên trời. Lão Tổ, Lão Tổ, Lão Tổ, Lão Tổ, Lão Tổ, người thổ huyết rồi. Không sao, hỏng rồi, mũi tên này là nhắm mạng ta mà đến. Hệ thống, ra đây. Ký chủ, ra đây. Không phải ăn đòn là có thể mạnh lên sao? Mũi tên này đâm xuyên tim rồi. Mau cho ta tăng cảnh giới, nếu không ta sẽ chết. Xin lỗi, thiên đạo cảnh đã là cảnh giới cao nhất của tiên đạo. Ăn đòn một lần, không thể đột phá bình chướng cảnh giới. Tạm thời không thể tăng cảnh giới cho ký chủ. Cái gì? Không thể tăng cảnh giới, ta bây giờ toàn dựa vào một hơi chống đỡ. Không thể mạnh lên, thì chỉ có chờ chết thôi. Ký chủ đừng nản lòng, đối mặt với đối thủ cùng cảnh giới, ăn đòn 2 lần có thể phục hồi thân thể. Ăn đòn 10 lần mới có thể đột phá cảnh giới hiện tại. Ăn đòn 10 lần. Hệ thống, ngươi hại ta à? Ta bây giờ đứng còn không vững. Ăn thêm một mũi tên của hắn thì trực tiếp toi mạng rồi. Hệ thống đối với việc này lực bất tòng tâm. Toàn bộ nhờ ký chủ tự cầu phúc thôi. Vãi bịa đỡ ra mà, Lão Tổ, sao người không nói gì vậy? Chỉ là một mũi tên nhỏ, chỉ là vết thương ngoài da thôi. Bản Lão Tổ còn không để vào mắt. Không sao, nhưng mà Lão Tổ, vừa nãy rõ ràng là thổ rất nhiều máu. Cảm giác không giống vết thương ngoài da. Cái gì vậy? Ngươi xem. Bản Lão Tổ có giống bị thương rất nặng không? Tốt quá, tuyệt vời. Ngay cả Thiên Cơ Tử cũng không làm Lão Tổ bị thương nửa phần. Cảnh giới của Lão Tổ đạt đến đỉnh cao, ngang hàng đạo tổ. Ngang hàng cái rắm. Thiên Cơ Tử không đánh ta nữa, hơi thở này của ta sắp tan rồi. Thiên Cơ Tử, ta tưởng ngươi lợi hại thế nào, hóa ra so với lũ kiến của tứ đại tiên tông cũng chỉ có thế mà thôi. Vãng Sinh Tiễn chứa đựng toàn lực một kích của thiên đạo cảnh ta, có thể nghiền nát tiên cốt. Trong tiên đạo không ai có thể chịu một kích mà vẫn bình yên vô sự. Trường Sinh Lão Tổ này nhìn qua không có chút nào bị thương. Hắn rốt cuộc là yêu thuật gì? Mặc kệ hắn là yêu thuật vô địch gì, hay là đang cố gắng chống đỡ, thượng thần chỉ cần ra thêm một chiêu, chẳng phải sẽ hiểu rõ hết sao? Thiên Cơ Tử, ngươi ẩn mình trong thiên đạo 3 vạn năm, chỉ luyện ra được chút cảnh giới này. Chịu một mũi tên của ngươi thì sao? Bản Lão Tổ cho dù có chịu thêm 2 quyền của ngươi, 10 trưởng trăm chiêu thì sao chứ? Nếu ngươi có thể làm bản Lão Tổ bị thương một phần, ta sẽ cam tâm tình nguyện quỳ xuống, dâng tiền tông cho ngươi. Cái gì? Ngươi muốn để Thiên Cơ Tử đánh ngươi 2 quyền 10 trưởng trăm chiêu? Ngươi đây là đang lấy mạng mình ra đánh cược à? Tuyệt đối không thể. Đúng vậy, Lão Tổ, ngươi không chỉ đánh cược tính mạng của mình, mà còn đánh cược cả linh mạch tiên tông. Chúng ta không thể thua. Đúng vậy, thua. Bản Lão Tổ chưa từng thua bao giờ. Nếu ta không phản công, Thiên Cơ Tử còn không thắng được ta. Hắn, còn có bọn họ, còn có mặt mũi nào ở lại Lý Thị Tiên Tông ta không đi? Còn có mặt mũi nào trong cả tiên đạo này tự xưng một tiếng tiên nhân? Thiên Cơ Tử, nếu người đã bị dọa vỡ mật thì mau chóng dẫn theo đám kiến rời khỏi Lý Thị Tiên Tông ta. Trong quãng đời còn lại không được bén mảng đến đây nửa bước. Ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Thiên Cơ Tử, ngươi lề mề cái gì? Mau đánh ta đi. Nhục ta quá đáng. Xin thượng thần ra tay, thay ta rửa hận. Xin thượng thần ra tay, vì ta rửa hận. Xin thượng thần ra tay, vì ta rửa hận. Lão Tổ Trường Sinh trước kia ngủ cũng phải báo thù, hôm nay lại không chịu đánh trả. Hắn đang mưu tính gì? Vãi bịa. Thiên Cơ Tử, ngươi lại có thể nhẫn nhịn đến vậy. Ninja rồi gặp ngươi cũng phải gọi một tiếng cha. Thiên Cơ Tử không dám ra tay là sợ rồi. Lão Tổ có lòng tha cho ngươi, nếu ngươi còn không đi, nơi này sẽ là nơi chôn các ngươi. Sợ? Bản tôn còn chưa từng biết chữ sợ viết như thế nào. Nếu ngươi không ra tay, vậy ta sẽ đánh đến khi ngươi ra tay.
Ta muốn xem dưới nước da của lão bất tử này rốt cuộc giấu giếm âm mưu quỷ kế gì. Nhất hóa thập, Thiên Cơ Tử, cuối cùng ngươi cũng ra tay rồi. Ngươi mà không đánh ta, ta thật sự không chịu nổi nữa rồi. Thập trưởng hóa nhất, nhất trường địch thập trưởng. Ăn một trường này có thể trực tiếp phá cảnh, nhưng ta sẽ không bị đánh chết chứ. Thiên Cơ Trường xuất. Trường này kinh thiên động địa. Lão Tổ không nói một lời. Mau qua xem. Lão Tổ quy thiên rồi. Lão Tổ ác nhân, Thiên Cơ Tử nói là một trường, ngươi lại đánh 10 trường. Miệng thì nói, ngươi thật là thất tín. Ngươi hại chết lão Tổ. Đệ tử Lý Thị ta liều mạng với ngươi. Liều mạng với ngươi. Liều, các ngươi mất trường sinh lão Tổ. Một đám rác rưởi cảnh giới thấp. Lấy gì mà liều với Thượng Cổ Đại Thần? Đối phó với đám tôm tép này, căn bản không cần lão Tổ ra tay. Chúng ta tứ đại tổng sử giơ tay che trời, lật tay diệt Lý Thị. Lão Tổ tuy chết, nhưng khí tiết Lý Thị Tiên Tông ta vẫn còn. Trừ phi các người từ trên xác chúng ta bước qua, nếu không thì đừng hòng tiến lên một bước. Tốt, vậy ta sẽ dẫm đạp lên thi thể của chư vị chấp trưởng Tiên Tông, trưởng quản linh mạch, trước hủy thi thể lão Tổ. Tuân theo pháp chỉ thượng thần. Tuân theo pháp chỉ thượng thần. Đệ tử Lý Thị hộ tộc tuyệt không để tứ đại tiền tông kia động đến thi thể của lão Tổ. Tứ đại tông sử, ai đoạt được thi thể của trường sinh lão Tổ trước sẽ có được truyền thừa tiên đạo của ta, Thiên Cơ Tử. Chậm. Trường sinh lão Tổ. Ai tiến lên một bước chết. Là lão Tổ. Lão Tổ còn sống. Chịu một kích thiên cơ trưởng của ta mà không hề bị thương, dù là thiên đạo cảnh cũng không làm được. Chẳng lẽ người đã đột phá thiên đạo, nhập vô địch cảnh? Nếu không có vô địch chi cảnh, ngoài thiên đạo hộ thân, bản lão Tổ sao dám mạnh miệng. Người không làm ta bị thương được nửa phần. Chúc mừng lão Tổ. Chúc mừng lão Tổ. Trường sinh lão Tổ, lẽ nào người đã sớm đột phá thiên đạo cảnh, dùng tu vi vô thượng, cố ý làm xáo trộn sự sắp xếp của các vì sao, đánh lừa bản tôn tính sai? Số mệnh của người đã tận, chính là để dẫn dụ ta tất cả đến đây, tập hợp lại mà giết. Hào liệt độc, hào âm hiểm nha ngươi. Không, nếu đột phá thiên đạo, nhập vô địch cảnh, ắt trời mở chín sông, đất sinh vạn linh. Nhưng hắn, trường sinh lão Tổ, lại không hề có một chút dị tượng gì của trời đất. Cái này, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Thượng thần, chiếu theo lời này, vị trường sinh lão Tổ này vẫn là đang làm ra vẻ huyền bí.
Cái gọi là trên thiên đạo cảnh chẳng qua là muốn dọa lui ta thôi. Dọa lui? Cần thiết sao? Bây giờ thế công thủ đã đổi rồi. Hãy xem lão tổ ta, Pháp Thiên Tượng Địa, có phải vẫn là hư trương thanh thế hay không? Một tay này của lão tổ đủ để lay động trời đất. Lão tổ, cao quá, thật sự là lớn quá. Pháp Thiên Tượng Địa, tu vi tuyệt đỉnh vô địch cảnh. Hắn thật sự đã đột phá thiên đạo cảnh. Xong rồi, hoàn toàn xong rồi. Thiên Cơ Tử, bản lão tổ đã cho ngươi cơ hội rồi. Nhưng ngươi một lòng muốn đẩy Lý Thị ta vào chỗ chết, rốt cuộc là vì sao? Lý Thị cường thịnh, tiên đạo bách tộc nghe tiếng quy phục, đều tôn trọng ngươi. Trường Sinh lão tổ, không ai để ý đến ta. Thiên Cơ Tử, chỉ vì những hư vinh này mà muốn diệt Lý Thị ta, làm rối loạn trật tự thiên đạo, còn chưa đủ sao? Đối với Thiên Cơ Tử ta mà nói, mối thù này không thể nhịn. Ta muốn diệt ngươi, độc bá tiên giới này. Ta có sai sao? Sai. Tiên đạo là thuộc về bách tộc, không phải thuộc về một mình ngươi. Thiên Cơ Tử, nếu ngươi còn cố chấp không tỉnh ngộ, không biết hối cải, đừng trách bản tôn ta thay thế thiên đạo diệt ngươi. Thượng thần, mau nghĩ cách đi. Trường Sinh lão tổ, bây giờ tay có thể che trời, một trường này đánh xuống, chúng ta có thể đều xong đời đấy. Dù cho Trường Sinh lão tổ đã là vô địch cảnh, nhưng ngài cũng là thiên đạo cảnh. Dù chỉ là một cảnh giới chênh lệch, lẽ nào ngay cả một kích của hắn cũng không đỡ nổi sao? Ta và hắn tuy chỉ kém một cảnh giới, nhưng tu vi này lại cách nhau một trời một vực. Đỡ hắn một kích, khó bảo toàn xương cốt. Xin lão tổ ra tay, lập tức diệt Thiên Cơ Tử. Từ nay tiên đạo vạn cổ, chỉ có Lý Thị ta tiên tông độc tôn. Cái mà bản lão tổ muốn không phải là tiên đạo độc tôn, cái mà bản lão tổ muốn là tiên đạo này chính khí vĩnh tồn. Chết rồi. Tứ Sơn tổng sư đều chết rồi. Nếu không phải nghe lời xúi giục của ngươi, bọn họ hà cớ gì phải bỏ mạng dưới chân bản lão tổ. Cho nên tiếp theo, ngươi định giết ta phải không? Trời không sinh ta Lý Trường Sinh, vạn cổ tiên đạo như đêm dài. Vì tiên đạo không thể không làm. Người tu tiên từ khi nhập vô địch cảnh, trong vòng 3 ngày phải phi thăng. Nếu không, tiên nhân thượng giới nổi giận, sẽ thu hồi tu vi vô địch cảnh. Nếu ta có thể ngăn cản hắn phi thăng, đợi đến khi hắn tu vi mất hết, vị chủ tiên đạo này vẫn là Thiên Cơ Tử ta. Trường Sinh lão tổ, hôm nay Thiên Cơ Tử ta bại rồi. Trong vòng 3 ngày nhất định sẽ đến báo thù. Thiên Cơ Tử chạy rồi, Lý Thị tiên tông thái bình rồi. Bản lão tổ công quá nghìn thu, cuối cùng cũng có thể hưởng thụ một chút rồi. Lão tổ, lão tổ.
Thiên Liên Tông, Thiên Cơ Các, Cửu Huyền Môn, Phong Lôi Phái, thánh nữ của tứ đại tiên tông đều ở đây cả. Không sai, theo như ngài phân phó, tứ đại tiên tông này phàm là dung mạo tư chất phẩm cấp, đều thượng thừa thánh nữ đều ở đây cả. Trước khi xuyên không, ta chỉ là một công cấu mỹ nữ thêm ngó tới một cái thằng loser. Trước giờ chỉ có thể dựa vào bản thân, không ngờ đến đây làm lão tổ, còn có thể sai khiến nhiều thánh nữ như vậy, có thể sai bảo làm thần tiên sướng thật. Lão tổ, còn 3 ngày nữa ngài sẽ phi thăng rồi. Ngài bây giờ còn muốn đích thân gặp mặt thánh nữ của tứ đại tiên môn, không sai. Tứ thần tiên tông đã quy về Lý thị thống ngự, không thể một ngày vô chủ. Ta chuẩn bị từ trong đám thánh nữ này tỉ mỉ chọn ra vài người, bồi dưỡng thật tốt, trở thành tân nhiệm môn chủ. Phi thăng ngày nào cũng được, không vội 3 ngày này, có thể hành lạc, nhất định phải kịp thời mới được. Ôi lão tổ à, 3 ngày căn bản không được. Mấy vị thánh nữ này làm sao có thể trong thời gian ngắn tiếp thu tinh túy tiên đạo mà ngài truyền thụ chứ? 3 ngày không kịp, vậy thì 30 ngày. Dù sao bản lão tổ có nhiều thời gian, gấp cái gì? Lão tổ ngài quên rồi sao? Thượng giới có tiên quy, đột phá thiên đạo cảnh, nhập vô địch cảnh sau, trong vòng 3 ngày phải phi thăng. Nếu không thượng tiên nổi giận, ắt giáng thiên khiển. Cái gì? Vậy chẳng phải là ta không thể cùng các thánh nữ bế môn luận đạo rồi, tu tiên không được quẹt thẻ. Vậy còn có ý nghĩa gì? Thiên khiển, bản lão tổ đã nhập vô địch cảnh, càng là vượt qua đạo tổ. Còn có thiên khiển gì sẽ giáng xuống đầu bản lão tổ chứ? Lão tổ, tuy rằng cảnh giới của ngài vượt qua đạo tổ, nhưng ngài dù sao là người trong tiên đạo, quy củ của tiên đạo ngài phải tuân thủ chứ? Không sai, phàm nhập tiên giới đều phải tuân theo hiệu lệnh của thượng giới. Như người tu tiên, sau khi nhập thiên đạo cảnh đều không giữ quy củ, muốn làm gì thì làm. Vậy tiên giới chẳng phải loạn thành một nồi cháo rồi sao? Nếu trong vòng 3 ngày bản lão tổ không phi thăng, sẽ phải chịu thiên khiển gì? Theo như thượng giới truyền đạt, nếu không phi thăng sẽ bị coi là coi thường thiên giới. Thượng giới tiên nhân sẽ thu hồi vô địch cảnh của ngài. Nếu cảnh giới của ngài bị thu hồi rồi thì sẽ không bao giờ áp chế được thiên cơ tử nữa. Đến lúc đó hắn ta quay lại, Lý thị tiên tông ta lại sẽ rơi vào nguy hiểm. Chẳng trách thiên cơ tử cái lão yêu quái muốn trong vòng 3 ngày đến báo thù. Hắn ta đây là muốn chỉ hoãn ta phi thăng à? Lão tổ à, ngài vẫn nên tranh thủ thời gian giao phó sự vụ của Lý thị tiên tông đi. 3 ngày sau, ngài một khi phi thăng, chúng ta muốn gặp ngài một mặt cũng khó. Gấp cái gì, còn 3 ngày nữa mà. Đi đem. Đều triệu hết đến đây cho ta. Lão tổ, 3 ngày thời gian thoáng cái là hết. Ngài còn không gấp, ngài còn phải gặp mặt thánh nữ tứ đại tiên môn đạo. Vớ vẩn, ta tu tiên cả đời, còn không thể hưởng thụ một chút sao? Không sai, truyền đạo, thụ nghiệp. Ôi lão tổ, ngài rốt cuộc là vì cái gì vậy? Tứ Sơn thánh nữ bị tứ đại tổng sư truyền thụ tà đạo. Đối với Lý thị chúng ta tràn đầy địch ý. Lần này ta triệu họ đến chính là để đưa họ vào chính đạo. Sau này khi ta phi thăng, hãy để họ đối với các người không còn đầy thù địch. Đi đi, ta đã không thể chờ đợi để giáo hóa bọn họ rồi. Đi đi, ta đã không thể chờ đợi để giáo hóa các nàng rồi. Nhưng mà lão tổ à, ngài vừa mới diệt xong tứ đại tổng sư, tứ đại thánh nữ, sợ ngài đối với các nàng ra tay. Lúc này gặp nàng, các nàng chắc chắn sẽ không gặp ngài đâu. Bọn họ không dám đến. Vậy ta sẽ đi tìm các nàng, đem các nàng mời về. Lão tổ, không được ạ. Tứ đại tiên môn bây giờ do Lý thị quản lý, là hạ giai tiên môn. Ngài không thể đi, có gì mà không thể đi. Trong thiên giới, phàm là khu vực do Lý thị quản lý, các người có thể đi, ta cũng có thể đi. Ngài bây giờ là thượng thần cảnh giới thiên đạo, sắp phi thăng lên thượng giới. Ngài lúc này đi gặp thánh nữ, đây là tự hạ thân phận, làm nhục uy nghiêm. Cái dám tiên đạo gì? Quy tắc chó má. Cái gì thân phận uy nghiêm? Còn có thể quan trọng hơn khoái hoạt sao? Vậy thì phi hạt truyền tin, triệu tập tất cả các nàng đến đây. Hễ có ai trái lệnh, bản lão tổ nhất định sẽ diệt Tứ Sơn Tiên Tông, để bọn chúng tan thành mây khói. Dạ. Được lắm Trường Sinh lão tổ a. Dạ không nên đết. Người khác không biết người đánh cái bản tính gì, lẽ nào ta còn không biết sao? Không phải là đã nhập vô địch chi cảnh, tu luyện Trảm Dương chi pháp, muốn tìm mấy thánh nữ đến hầu hạ ngươi sao? Tốt, ngươi muốn thánh nữ, vậy ta sẽ cho các nàng đi. Sắc tự trên đầu một con dao, vừa hai đoạn tuyệt con đường phi thăng của ngươi.
Cô là thánh nữ nhà nào? Thiên Liên Tông. Thánh nữ Mạc Uyên, thỉnh an lão tổ. Xem cái bàn tay nhỏ này. Bàn tay nhỏ này thô ráp, vừa nhìn là biết trước đây ở Thiên Liên Tông không ít làm việc nặng nhỉ. Giặt quần áo, nấu cơm, đốn củi. Không sao, đến chỗ lão tổ này, sau này lão tổ che chở cô, không ai bắt cô làm việc nặng nữa. Đa tạ lão tổ. Người nói lão tổ gọi các nàng đến, thật sự là vì truyền đạo, dẫn vào chính độ sao? Ta nhìn thế nào cũng không giống. Ai cái này, tay đã sờ lên rồi. Đúng vậy. Cảm giác lão tổ thèm gái. Còn hèn hèn. Nghe hắn nói chuyện, ta toàn thân nổi da gà. Cô là thánh nữ nhà nào? Cửu Huyền Môn thánh nữ Huyết Cơ, thỉnh an lão tổ. Xem cái khuôn mặt nhỏ này, vàng bọt gầy yếu, thật khiến người ta đau lòng. Vừa nhìn, trước đây ở Cửu Huyền Môn không ít bị phạt, chắc chắn chưa ăn no cơm bao giờ nhỉ. Không cần lo lắng, sau này đến chỗ lão tổ này, lão tổ mỗi bữa đều cho cô ăn no. Đây là lời mà lão tổ có thể nói ra sao? So với những tiểu tù bất tài vô dụng của tông môn còn xén xúa hơn, lại đâu chỉ là xén xúa chứ. Đơn giản là không thể lọt tai. Người có phát hiện không? Lão tổ trước khi bế quan và sau khi xuất quan, hình như biến thành một người khác vậy. Cô lại là thánh nữ nhà nào? Lão tổ, Phong Lôi phái thánh nữ kháng mệnh không đến, Tam Sơn thánh nữ đều ở đây rồi, không phải đã nói với ngài rồi sao? Bản lão tổ biết. Ta bây giờ để các nàng tự báo ra môn, cũng là khảo nghiệm các nàng đối với bản lão tổ một loại phương thức trung thành. Thiên Cơ các thánh nữ Diệu Âm thỉnh an lão tổ. Ồ, Thiên Cơ các. Xem cái bờ vai nhỏ này, cái eo nhỏ nhắn này. Gió thổi là ngã. Vừa nhìn là biết trước đây các chủ Thiên Cơ các không ít ức hiếp cô, không ít bắt cô làm việc nặng nhì. Yên tâm, đến chỗ lão tổ này, sau này sẽ không để cô làm việc chân tay nữa. Cảm ơn lão tổ. Người là thượng tiên đó, sao lại truyền đạo kiểu này? Người phải chú ý thân phận của mình, phải tự trọng, phải có phong thái của lão tổ. Ta không tự trọng, ta không có phong thái lão tổ. Ta đang xem gân cốt của họ. Tiên đạo công pháp ngàn vạn loại, ta phải truyền thụ cho họ công pháp phù hợp với gân cốt của họ chứ. Dù là xem gân cốt, ngài cũng không cần thân mật quá mức với họ chứ. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, đệ tử tiên môn sẽ nhìn ngài thế nào? Trong tiên đạo, cái này gọi là mỏ cốt. Tu vi sau này của họ sẽ đạt đến đâu? Bản lão tổ chỉ cần sờ là biết. Trước đây sao chưa từng nghe ngài nói? Với tu vi của các người nói các người cũng không hiểu. Thôi thôi thôi, mau ra ngoài đi, đóng cửa lại. Bản lão tổ sắp bắt đầu truyền đạo rồi. Đệ tử tuân lệnh. Ba vị thánh nữ, thủ pháp truyền đạo của bản lão tổ hơi khác với người khác. Các cô đừng thấy lạ nhé, cứ làm theo chỉ dẫn của ta là được. Vậy thì chúng ta bắt đầu thôi. Điệu nhảy của các cô cũng không được tốt lắm, nhất là cái eo của cô. Cái eo của ngươi bạn cũng không đúng, cô phải như thế này. Như vậy đúng lão tổ. À, đúng đúng đúng, chính là như vậy. Đẹp.
Đẹp tuyệt vời. Đến đây, vặn lên nào. Đẹp lắm. Rất tốt. Đúng, chính là như vậy. Sau đó thì sao? Đúng rồi, cuối cùng. Cái mông của cô không đủ cong, không đủ tròn, không đủ vành. Cô phải như thế này. Như vậy mới đẹp chứ. Thật không thể chấp nhận. Lão tổ này đâu có truyền đạo. Rõ ràng là vô liêm sỉ, quấy rối trêu chọc. Lão tổ này chính trực cả đời, không phải là người ham mê nữ sắc. Làm như vậy, có lẽ có ý đồ riêng của ông ấy. Ý đồ gì chứ? Chẳng lẽ ông ấy dùng cách này để khảo nghiệm lòng trung thành của Tứ Sơn Thánh Nữ? Ôi, ta cũng đoán không ra tâm tư của ông ấy. Chờ xem đã, có lẽ sẽ sớm lộ ra bản ý của ông ấy thôi. Không sai, chính là cảm giác này. Lão tổ, đây là công pháp gì vậy? Sao chúng con chưa từng thấy bao giờ? Sao ngài lại biết nhiều như vậy? Chuyện này thì các cô không biết rồi. Đây là do bản lão tổ tự sáng tạo ra. Thật không thể chấp nhận. Thật không thể chấp nhận. Lão tổ đã lộ bản ý rồi. Đây đâu phải là truyền đạo, rõ ràng là háo sắc. Lão tổ bay vào cảnh giới vô thượng, công đức viên mãn, không còn ràng buộc. Thế là bắt đầu thả bay bản thân, không nghĩ tiến thủ. Không được, nữ sắc là dao cạo xương, không thể nhìn lão tổ sa đọa như vậy. Ta phải ngăn cản ông ấy. Không được, chìm đắm trong nữ sắc, đâu phải một câu là khuyên được đâu. Lão tổ đang hứng chí. Nếu bây giờ ngươi vào quấy rầy hứng thú của ông ấy, ảnh hưởng đến tâm trạng của ông ấy, sợ là sẽ làm chậm trễ việc ông ấy phi thăng. Hãy đợi thêm xem sao. Đợi ông ấy phi thăng lên thượng giới, tự có thượng tiên đến quản chế ông ấy, cấm ông ấy nữ sắc. Bản lão tổ biết nhiều lắm đó. Theo bản lão tổ học, đảm bảo các cô đều có thể trở thành vũ vương của tiên giới. Tú Ninh à, ngươi và ta cũng không can thiệp được lão tổ. Hai chúng ta cứ đứng ở đây, bảo vệ an toàn cho lão tổ là được. Chói tai lắm. Ta thật sự không chịu nổi nữa rồi, cha. Phải bảo vệ. Ngươi tự ở đây bảo vệ đi. Nữ nhi đi trước đây. Bản lão tổ hảo tâm truyền cho các người công pháp. Không ngờ các ngươi lại phạm thượng, lại muốn giết bản lão tổ. Người giết tông chủ Thiên Liên tông ta, còn muốn đệ tử Thiên Liên tông ta phải cúi đầu xưng thần làm nô lệ cho ngươi. Chẳng lẽ ngươi không đáng chết sao? Truyền thụ đạo pháp, ngươi cũng dám nói ra miệng. Chẳng phải là ý thế hiếp người, chiếm đoạt mỹ sắc của chúng ta. Già không nên nết, đáng chết. Chúng ta đến đây chỉ vì một việc, chính là giết người, báo thù cho tông sư của tứ đại tiền môn ta. Vậy nên các người vừa rồi đều là giả vờ. Các người đều đang mê hoặc bản lão tổ, khiến ta thả lòng cảnh giác, để dễ dàng động thủ phải không? Không sai. Như vậy người đến chết cũng không đến nỗi làm một con quỷ hồ đồ. Lão tổ à, người mới đêm khai cấm, người cũng không cần kêu sướng như vậy chứ. Người kêu lớn như vậy, cả tông môn này đều nghe thấy đó. Thiên Cơ Tử Thượng Thần nói, Trường Sinh lão tổ đã đột phá thiên đạo cảnh, tiến vào vô địch chi cảnh. Sao có thể dễ dàng chết như vậy được? Cho dù là vô địch chi cảnh, nhưng chưa phi thăng, chung quy vẫn là da thịt địa tiên. Cấm khí táng hồn linh này là do Thiên Cơ Tử ban cho,
Cho dù là tiên nhân thượng giới, cũng có thể làm hắn bị thương 3 phần. Huống chi là Trường Sinh lão tổ, lão bất tử này, thì ra là thiên cơ tử. Lão yêu quái kia giở trò quỷ, đợi ta khôi phục, nhất định lột ra thứ này. Lý Thanh Phong đâu? Lý Tú Ninh đâu? Không phải canh giữ ở ngoài cửa sao? Ta sắp chết rồi. Sao còn không mau vào cứu ta? Lý Thanh Phong đâu? Lý Tú Ninh đâu? Lão tổ nhà ngươi sắp chết rồi, còn không bao đến cứu ta. Lão tổ à, người làm chuyện xấu hổ như vậy, còn muốn ta gác cửa cho người. Nếu để đệ tử tông môn biết được, thì còn ra thể thống gì nữa. Ta mặc kệ, ta đi đây. Không thể để lại thi thể ở đây, sẽ bị người Lý Thị Tiên Tông phát hiện. Chi bằng một mồi tam vị chân hỏa đốt sạch. Hỏng rồi, bọn họ muốn đốt ta. Sao mà lớn lên xinh đẹp, mà tâm địa lại độc địa như vậy? Phải làm sao đây? Để ta. Trường Sinh lão tổ giết tông sư ta, ta nhất định sẽ đem xương cốt hắn đốt đến một mảnh cũng không còn. Đúng rồi, không phải cứ bị đánh là có thể mạnh lên sao? Ta ăn 2 đinh sao lại sắp chết rồi. Hệ thống đâu? Ra đây. Ký chủ, ra đây. Không phải chỉ cần ta bị đánh là có thể mạnh lên sao? Sao bây giờ ta lại sắp chết rồi? Do cảnh giới ký chủ đang ở cấp cao nhất, bị đánh là có thể mạnh lên, hệ thống đã tự động tắt. Nếu ký chủ không muốn chết, có thể mở hệ thống mới cho ngài. Vớ vẩn, ta mới bắt đầu hưởng thụ cuộc sống thần tiên, đương nhiên không muốn chết, lập tức mở hệ thống mới. Được, giờ mở hệ thống mới cho ngài. Mỗi lần chịu một vết thương da thịt, gân cốt da rẻ sẽ cường hóa 1 cấp. Sau 10 cấp, có thể có thân thể kim cương bất hoại, vạn pháp bất xâm. Giờ khôi phục thân thể cho ký chủ. Trường Sinh lão tổ giết tông sư của ta, Mạc Nguyên ở đây báo thù cho tông sư. Sướng. Sao có thể? Trường Sinh lão tổ rõ ràng đã chết, sao có thể sống lại? Chẳng lẽ hắn đều giả vờ? Chính là để chúng ta lộ sát tâm, còn có cơ hội giết chúng ta. Trường Sinh lão tổ thật độc tâm cơ, sát cơ bị nhìn thấu, dù sao cũng là chết. Trường Sinh lão tổ háo sắc, ta chờ quyết không chịu nhục, chi bằng hợp lực chúng ta liều với hắn. Bản lão tổ triệu các người đến là thật sự muốn truyền đạo thụ nghiệp, không hề có tâm tư hãm hại các ngươi. Tông chủ nói rồi, Trường Sinh lão tổ âm hiểm độc địa, là kẻ lừa đảo hàng đầu tiên giới. Lời của hắn không thể tin. Không sai, tông chủ trước kia thật sự nói. Đi gặp Trường Sinh lão tổ, một chữ cũng không thể tin, chỉ có đao binh tương hướng. Quả nhiên, các ngươi vốn là tâm cảnh thuần lương, chỉ là bị tứ đại tông sư làm hư rồi. May mắn kịp thời gặp bản lão tổ, có thể kịp thời đưa các ngươi về chính đạo. Các chủ từ nhỏ nuôi ta lớn, ta không tin lời các chủ, chẳng lẽ tin ngươi sao? Các chủ nói rồi, người của Lý Thị Tiên Tông đều là những tà ma ngoại đạo. Với ngươi Trường Sinh lão tổ không có đạo lý gì để nói. Hôm nay không phải ngươi chết thì là ta vong. Bất luận thế nào, ngươi giết ta tứ đại tiên môn tông chủ chi thù, không thể không báo. Nếu ngươi muốn chúng ta tin ngươi, một thù trả một thù, báo trả một báo, chúng ta mới coi như không nợ nhau. Tuyệt vời, để bọn họ giết ta nhiều lần, kim cương bất hoại chi thể sẽ có. Được, bản lão tổ ứng cho phép. Bản lão tổ cứ đứng đây không động, mặc các người ra tay. Trong 10 chiêu, các người nếu có thể giết được bản lão tổ, từ đây chúng ta ân oán hai bên đều xóa. Ta Lý Thị sẽ không chỉ hoãn bất kỳ sự vụ nào của tứ đại tông môn. Nhưng trong 10 chiêu, nếu các người không giết được ta, các người sẽ phải làm đệ tử của Trường Sinh lão tổ, về sau không được có bất kỳ lòng phản nghịch nào. Được, đúng như người nói, vừa rồi là ta sơ ý, không thể giết được ngươi. Lần này ngươi sẽ không may mắn như vậy đâu. Không sai, dù Trường Sinh lão tổ cảnh giới cao thâm, thủ đoạn của một người chúng ta không giết được hắn, nhưng chúng ta có 3 người, tổng có thể lấy mạng của hắn. Không sai, ta chờ 3 người hợp lực giết Trường Sinh lão tổ cho tứ đại tông sư đã chết. Một lời giải thích, nói như vậy, các ngươi là đồng ý rồi. Chính là, nếu chúng ta giết được ngươi, chúng ta tứ đại tiên môn, ân oán với Lý Thị của ngươi đều xóa. Nếu không giết được ngươi, 3 người chúng ta nguyện làm đệ tử của ngươi. Nghe người phân phó, lời nói suông. Lấy gì làm chứng? Ký thiên đạo khế ước, có thiên đạo làm chứng, bất kỳ bên nào cũng không được vi phạm. Nếu có vi phạm, trời đánh thánh vật. Đây là các người nói đó, không được đổi ý. Tuyệt không đổi ý. Tuyệt không đổi ý. Có thiên đạo khế ước, sẽ không còn đường lui. Mấy nữ đồ đệ xinh đẹp của các ngươi, ta nhận định rồi. Thiên đạo khế ước đã ký. Các thánh nữ, ra tay đi. Trường Sinh lão tổ, ngươi thực sự không phản kháng sao? Để ta giết bản lão tổ nhất ngôn cửu đình. Nếu né tránh một chút,
phản kích một đòn, coi như bản lão tổ thua. Thiên đạo khế ước đã ký, bản lão tổ nếu hối hận, thiên đạo cũng sẽ lấy mạng ta. Các ngươi còn lo lắng gì nữa? Không sai, hắn nếu thật dám dở quỷ kế gì, diễn qua được chúng ta, diễn không qua được thiên đạo. Có thiên đạo chứng giám, dù thiên đạo không diệt được hắn, chúng ta cũng có thể. Mạc Uyên, động thủ. Được. Thiên Liên Tông Mạc Uyên, tiễn lão tổ về chơi. Không, không đau. Tiếp tục đi. Để ta. Đi. Vãi bịa. Thật mẹ nó đau. Vì thánh nữ xinh đẹp như vậy, vì hưởng thụ. Nhịn. Không sao. Như vậy cũng không sao. Xem ngươi còn chịu được bao lâu. Chết. Sướng. Thêm nữa. Liên tục 3 lần bị cấm chí xuyên tim. Hắn vậy mà còn đứng vững được. Trường sinh lão tổ của Nhiên là yêu nghiệt. Các ngươi từng người một. Muốn đánh đến khi nào? Dứt khoát một chút, tiết kiệm sức lực. Cùng lên đi. Tiễn trường sinh lão tổ về trời. Không phải nói chỉ tiếp 10 chiêu thôi sao? Người tiếp chúng ta 10 chiêu là chết, tiếp chúng ta 100 chiêu cũng là chết. Bây giờ ngươi ngược lại có thể chết nhanh hơn, bớt đi chút dãy dụa đau khổ. Quả nhiên, lời của phụ nữ không thể tin. Đặc biệt là phụ nữ xinh đẹp. Càng xinh đẹp càng biết lừa người. Vãi cả vị, đau chết ta rồi. Thân thể của ta sắp bị tang hồn đinh xuyên thành cái sàng rồi. Hệ thống đâu? Hệ thống, mau cứu ta. Chúc mừng ký chủ, hoàn thành nhiệm vụ triệu 10 lần vết thương da thịt. Bây giờ xin tặng ngài kim cang bất hoại thể. Thoải mái. Trường sinh lão tổ đã nhắm mắt chờ chết rồi. Chúng ta làm được rồi. Mối thù của tứ đại tông sư đã báo. Trường sinh lão tổ làm nhiều việc bất nghĩa, chúng ta lấy mạng hắn là thuận theo thiên đạo chính nghĩa. Không có đạo lý không thành công. Chúng ta đi. Chết ư? Dù là thiên đạo vong rồi, bản lão tổ cũng không chết được. Cái gì? Chưa chết. Phá. Không, sao có thể như vậy? Chúng ta dùng chính là thượng cổ cấm khí, đâm qua đâm lại mấy chục lần trên người hắn. Sao hắn có thể chưa chết chứ? Không, sao có thể như vậy? Chúng ta dùng chính là thượng cổ cấm khí, đâm qua đâm lại mấy chục lần trên người hắn. Sao hắn có thể chưa chết chứ? Yêu thuật, yêu thuật. Trường sinh lão tổ phi nhân phi tiên, cấm khí xuyên thân mà không chết. Luyện nhất định là yêu thuật, khó trách thiên cơ tử đại thần và 4 vị tông sư liên thủ đều không thể diệt được hắn. Thì ra là trà trộn tiên giới vạn năm yêu nghệ, yêu tôn. Bản lão tổ sống mấy vạn năm, vẫn là lần đầu tiên nghe thấy có người gọi ta như vậy. Đừng qua đây, ngươi đừng qua đây. Bản lão tổ là đắc đạo đại tiên nhân, nếu là yêu nghiệt cũng có thể nhập vô địch chi cảnh. Vậy thì thiên đạo chẳng phải là chính tà bất phân rồi sao? Cái này các người biết cấm khí vô váng bất tồi của các người, vì sao giết không được ta không? Nếu ta biết cấm khí này giết không được ta sẽ đi chọn pháp khí lợi hại hơn để giết người. Dù các người có được tiên đạo pháp khí của đạo tổ cũng vẫn giết không được ta, bởi vì tất cả những gì ta làm đều là đúng. Đúng, đúng vậy. Thiên cơ tử muốn dùng cả áp chính lật đổ tiên đạo. Tứ đại tông sư chính đạo bất phân, giúp trụ làm ác, không dung thứ cho thiên đạo, nên lão tổ ta ra tay diệt trừ. Thiên đạo không cản. Không thể nào, các chủ đã nói trường sinh lão tổ mới là tà ma ngoại đạo. Nếu lão tổ ta là tà ma ngoại đạo, tại sao kẻ chết lại là bọn chúng? Nếu lão tổ ta không phải là hóa thân của chính nghĩa, tại sao các người hết lần này đến lần khác muốn giết ta?
Nhưng thiên đạo không cho. Mấy vị thánh nữ băng tuyết thông minh. Lẽ nào đạo lý này các người vẫn không hiểu sao? Nếu giải thích như vậy, các người vẫn không biết hối cải, sai lại càng sai. Dù là thiên đạo giáng lâm, cũng không cứu được các người. Tứ vị tông sư, quả thật là hóa thần cảnh đại thần được thiên đạo thừa nhận. Nếu thật sự bị oan chết, thiên đạo ắt sẽ báo động. Đúng vậy, giết hại tứ vị hóa thần tông sư không phải chuyện nhỏ. Nếu thật sự là thiên đạo không cho, nhất định sẽ giáng xuống khiển trách, trừng phạt Trường Sinh lão tổ. Thiên đạo không phạt, chúng ta liên thủ, dùng cấm khí giết hắn, lại được thiên đạo che chở. Lẽ nào thật sự là chúng ta sai rồi? Đều nói thánh nữ đánh đá, cũng không có dỗ dành đến thế. Biết sai sửa sai, thiên mạc đại yên. Lão tổ ta đã thực hiện lời hứa, nhận của các ngươi 10 chiêu vẫn chưa chết. Vậy các người có phải cũng nên thực hiện lời hứa của mình? Đã ký khế ước thiên đạo, sẽ tuân thủ lời hứa. Ta, thánh nữ Thiên Liên Toàn Nguyên, bái kiến lão tổ. Ta, thánh nữ Cửu Huyền Môn, tuân thủ lời hứa, bất hối. Bái kiến lão tổ. Ta, thánh nữ Thiên Cờ Các, bất hối. Bái kiến lão tổ. Tốt tốt tốt. Từ nay về sau các ngươi đều là đồ đệ của Trường Sinh lão tổ ta, đều là đệ tử của Lý Thị Tiên tông ta. Lão tổ, vì chúng con đã là đệ tử của ngài, ngài khi nào truyền thụ công pháp cho chúng con ạ? Không phải chứ, công pháp ta muốn truyền thụ rất là bí mật đấy. Sao bọn họ còn gấp hơn cả ta? Đúng vậy lão tổ, nghe danh tiên pháp của Lý Thị Tiên tông đã lâu, tiên đạo vô song. Ngài khi nào cho chúng con được mở mang kiến thức? Công pháp của Lý Thị Tiên tông ta là do chính lão tổ ta đồng sáng, nhất định sẽ truyền thụ cho các ngươi. Chỉ là mỗi khi truyền thụ đều cần 2 người ở riêng, tiến hành song tu mới có thể hoàn thành. Cho nên các vị thánh nữ, xin hãy về tông môn trước, đợi đến khi mặt trời lặn trăng lên, đêm khuya dần buông, lão tổ ta sẽ lần lượt đến thăm để truyền thụ. Đệ tử xin đợi, lão tổ tối nay đến Thiên Liên tông. Được, vậy ta sẽ đến Thiên Liên tông trước. Lão tổ, đường đến Thiên Liên tông rất xa, Cửu Huyền Môn của con gần hơn, sao ngài không đến Cửu Huyền Môn trước? Đệ tử tắm rửa xin nước hoa hút lồng bàn đời cũng được. Vậy ta sẽ đến Cửu Huyền Môn trước, ta không kén chọn. Ta cũng nóng lòng muốn được chiêm ngưỡng công pháp của lão tổ. Thiên Cơ Các và Cửu Huyền Môn cạnh nhau, lão tổ sao không đến Thiên Cơ Các trước? Vì các ngươi đều muốn được truyền thụ công pháp vào tối nay. Vậy chỉ có một cách, chính là các ngươi đều ở lại Lý Thị Tiên tông ta. Tối nay lão tổ ta sẽ một người truyền 3 đạo, 3 người các người mưa móc đều thấm, không tranh không giành. Như vậy thế nào? Dạ, đệ tử tuân lệnh. 20 năm này chưa từng được hưởng thụ niềm vui, ông đây tối nay phải bù lại hết. Lão tổ, ái gia, đại sự không ổn rồi. Hoàng hoàng trương trương là mất hệ thống. Lẽ nào trời sập? Đúng vậy, trời của ngài sập rồi. Lão tổ, mối ràng buộc phi thăng của ngài, Cửu Thiên Nữ Đế xông thẳng vào Tiên môn sắp tìm đến đây rồi. Người ngăn cản ta phi thăng không phải Thiên Cơ Tử sao? Sao lại xuất hiện thêm Cửu Thiên Nữ Đế nữa? Nữ đế này là ai vậy? Ôi chao, lão tổ quên rồi sao? 3 ngàn năm trước, ngài và Cửu Thiên Nữ Đế có ước hẹn đạo nữ. Hôm nay nàng ấy sắp đến để thực hiện ước hẹn này với ngài. Ước hẹn ngàn năm, còn là ước hẹn đạo nữ nữa. Vãi bịa, Trường Sinh lão tổ trời cũng ghê đấy, đến cả nữ đế cũng quyến rũ được. Lão tổ, Cửu Thiên Nữ Đế sắp đến rồi. Nhìn dáng vẻ của nàng, đến không thiện ý. Ngài gặp hay không gặp, mau quyết định đi. Cái gì mà ước hẹn ngàn năm gì, trên công ra 3 vị thánh nữ quan trọng nữa. Lão tổ 3 vạn tuổi, nữ đế cũng ít nhất vạn năm tiên linh, phải già đến mức nào chứ? Kết làm đạo nữ với một bà lão, thà để ta chết còn hơn. Thôi thôi, không gặp không gặp. Ôi chao, nếu không thực hiện ước hẹn này, chọc giận Cửu Thiên Nữ Đế, vậy thì Lý Thị Tiên môn của ta nguy mất. Đúng vậy, lão tổ, nếu ngài thực sự không muốn thực hiện ước hẹn đạo nữ năm xưa, xin lão tổ và nữ đế giải thích rõ ràng trước mặt. Nếu lão tổ thực sự có tình cảm với nữ đế, năm xưa kết làm đạo nữ chẳng phải tốt hơn sao? Tại sao còn phải định một ước hẹn 3.000 năm? Chắc là nữ đế quá xấu rồi. Cái gọi là ước hẹn chỉ là kế hoãn binh thôi. Nữ đế trông như thế nào vậy? Người xem lão tổ này một lòng đột phá thiên đạo, đến cả nữ đế trông như thế nào cũng quên mất rồi. Đúng đúng, ở đây còn có một bức họa, ta đi lấy cho ngài. Lão tổ, ngài quên dáng vẻ của nàng, nhìn một cái chẳng phải sẽ nhớ ra sao? Bức họa, ta lại còn có bức họa của nữ đế sao? Trường Sinh lão tổ giữ bức họa của nữ đế để làm gì? Lẽ nào tiên đạo cũng có thế tục ràng buộc, cản trở 2 người đến với nhau? Trường Sinh lão tổ chỉ có thể đêm đêm ngắm tranh nhớ người,
Nhưng một bà lão hơn vạn tuổi, có gì đẹp chứ? Mở ra. Vãi bịa, nữ đế trẻ đẹp như vậy, so với ba vị thánh nữ còn có phần hơn nữa. Nàng chính là nữ đế có ước hẹn đạo lữ ngàn năm với ta. Chính là lão tổ. Nếu ngài thực sự không muốn gặp nàng, không muốn giải thích, xin ngài tạm lánh đi nơi khác, đệ tử sẽ tìm cách đuổi nàng đi. Nữ đế tuyệt sắc như vậy, ba vị thánh nữ cộng lại cũng không bằng một nụ cười của nữ đế. Trường sinh lão tổ lại để nàng cô đơn 3000 năm. Lão già này đang nghĩ gì vậy? May mắn là chủ nhân của thân thể này giờ là ta, nếu không thì thật là bạo chân thiên vật rồi. Ngươi xem lão tổ này, dáng vẻ do dự, chắc chắn là không muốn gặp nữ đế. Chúng ta nghĩ cách dẫn nữ đế đến chỗ khác đi. Chậm đã, ai nói ta không gặp nữ đế? Tín nghĩa còn lớn hơn trời, đường đường là đương gia lão tổ của Lý Thị Tông môn, không thể để lại tiếng xấu, bất tín bất nghĩa trong tiên đạo được. Nữ đế, ta gặp. Như vậy mới đúng chứ? Lão tổ này, sao đột nhiên thay đổi chủ ý vậy? Vừa nãy còn nói không gặp, bây giờ lại muốn gặp. Cái mặt này sao lật còn nhanh hơn lật sách vậy? Ngươi hiểu gì chứ? Cửu Thiên nữ đế đích thần đến, chắc chắn có đại sự xảy ra. Nếu không xử lý kịp thời, có thể dẫn đến tiên đạo đại loạn, tông môn đại loạn. Ta dù không muốn gặp nàng, nhưng vì tiên đạo, vì tông môn, ta cũng biết cương. Hy sinh cái tôi nhỏ, vẫn là gặp một lần đi. Lão tổ vẫn là lão tổ, nhìn xa trông rộng, xả tiểu vi đại, thật sự là tấm gương cho chúng ta học tập. Lão tổ, nữ đế giận dữ xông vào tông môn, nhìn dáng vẻ của cô ta là muốn đến gây sự đấy. Ngươi phải chuẩn bị tâm lý đi, bà thánh nữ muốn giết ta, đều bị ta thu phục rồi. Huống chi chỉ là một nữ đế đến hỏi tội thôi. Dù ta có tội lớn gì, thì cứ để cô ta hỏi tội đi. Nghênh đón nữ đế. Nghe nói, người đột phá thiên địa cảnh, dung mạo sẽ trẻ lại. Hôm nay gặp mặt, thậm chí còn thanh tú hơn năm xưa. Đó là khuôn mặt này của ta. Trước khi xuyên không tuy không đẹp trai, nhưng ở chỗ các ngươi, chắc chắn là mỹ nam rồi. Nhưng mà, đây không phải là lý do. Ngươi chậm trễ hẹn ước ngàn năm. Nữ đế à, chuyện lớn như vậy, sao lão tổ chúng ta có thể quên được? Người vẫn luôn nhớ, hẹn ước ngàn năm với cô, không hề quên một chút nào. Đúng vậy. Bản lão tổ, dù quên cả tên mình, cũng sẽ không quên đạo lữ chi ước. Ngàn năm trước đã định với nữ đế. Thật sự không quên sao? Vậy 3000 năm trước, khi người định đạo lữ chi ước với ta, người đã hứa gì? Ngươi còn nhớ không? Ta nhớ cây giám ấy. Ta mới đến thế giới này một ngày, 3000 năm trước, lão tổ đã hứa gì với cô, ta làm sao biết được? Sao? Trường sinh lão tổ sau khi tiến vào vô địch cảnh, ngay cả lời hứa năm xưa, chuyện đã làm cũng quên hết rồi sao? Nói đi, chẳng lẽ tên giả kia năm xưa đã làm chuyện gì đó với cô ta, rồi lại làm kẻ phụ tình sao? Nữ đế sẽ giết ta mất. Lão tổ, người ngần người ra làm gì vậy? Người mau nói gì đi. Chẳng phải người nói ước hẹn với nữ đế là ước hẹn quan trọng nhất người sao? À đúng vậy. Ước hẹn với nữ đế là chuyện quan trọng hơn cả tính mạng của ta trong đời này. Ta đương nhiên nhớ rồi. Quan trọng hơn cả tính mạng của ngươi, thật sao? Vậy ta muốn nghe người nói lại lần nữa. Ta là như vậy. Lão tổ chúng ta vừa mới xuất quan, cái đầu này người nhớ không được rõ lắm. Chuyện năm xưa lão phù cũng biết sơ qua, chi bằng để ta nói. Không, ta muốn chính miệng hắn nói. Đây là ước định giữa ta và hắn. Từ miệng một người ngoài như ngươi nói ra thì là cái gì? Nữ đế này hung dữ quá. Nữ đế này hung dữ quá. Thảo đào trường sinh lão tổ, ta độc thân 3000 năm cũng không muốn cô ta. Hệ thống, mau ra đây, ký chủ. Ta đây. Hệ thống, ta kế thừa thân thể của trường sinh lão tổ, nhưng ta không kế thừa ký ức của ông ta. Ngươi mau nói cho ta biết, trường sinh lão tổ này đã nói gì với nữ đế? Được, hệ thống tra được. Năm xưa, nữ đế hết lòng theo đuổi ký chủ. Ký chủ một lòng muốn vào thiên đạo cảnh, không thể bị tình cảm trói buộc, nên đã định đạo lữ chi ước với nữ đế. Đợi ký chủ vào thiên đạo cảnh, hoàn thành tâm nguyện, nhất định sẽ kết thành đạo lữ với nữ đế. Ra là vậy. Tiếc là trường sinh lão tổ không có phúc này. Khổ đều để ông ta chịu, phúc đều để ta hưởng. Nữ đế khuynh quốc khuynh thành như vậy,
Không có lý do gì mà không đồng ý cả. Hệ thống nhắc nhở, ký chủ đã vượt qua thiên đạo cảnh, vào cảnh vô địch, trong vòng 3 ngày phải phi thăng, không thể thực hiện ước hẹn đạo nữ. Cái gì? Nếu chọn phi thăng thì phải từ bỏ nữ đế, chọn nữ đế thì không thể phi thăng. Cái này khó chọn quá đi. Ngươi lẩm bẩm gì đó? Lý Trường Sinh, chẳng lẽ ngay cả lúc đầu lời hứa của chính mình cũng quên rồi sao? Hay là nói ngươi đột phá thiên đạo, vào cảnh vô địch rồi, nên luyến tiếc vị trí tiên quan trên trời, một lòng muốn phi thăng, không muốn thừa nhận quan hệ với bản đế? Vãi bịa! Nhìn ánh mắt của nữ đế kia giống như muốn giết người vậy. Nói sai một chữ, chém ngay tại chỗ đó. À, ước định với nữ đế, ta lúc nào cũng khắc ghi trong lòng. Sao có thể quên được chứ? Không phi thăng bị thu lại cảnh giới, thiên cơ tử đến nữa sẽ giết ta mất. Mạng cũng không còn, lấy gì mà hưởng thụ. Không được, phải lừa nữ đế rời đi trước, lập tức phi thăng. Ngày thường, ta chỉ làm 2 việc, chính là tu luyện và nhớ nàng. Xin nữ đế về trước. Ngày mai, ta nhất định sẽ đến đế cung của nữ đế, nghênh cưới nữ đế. Ngươi nguyện vì bản đế từ bỏ phi thăng? Nguyện ý? Ta không tin. Bản đế muốn ngươi bây giờ lập tức chiếu cáo thiên hạ, cưới bản đế, bỏ phi thăng bây giờ. Tử cục. Xong rồi.